Ba ơi, nhãn này ngon quá. Ngon thì cháu ăn nhiều vào, hôm nay bà đi vặt ở đây còn nhà thì say nữa. Dạ. Ba ơi, để cháu giúp bà bóc lạc nhé. Cháu có biết làm không? Cháu có và... Biết thì giúp bà Vâng. bóc thử xem có được không. Đấy, nhìn bà bóc kiểu này đây này. Đấy, làm thế này thì mới ra cho. Thử làm thế nào, bóc ở đâu. Đấy, Phúc biết bóc đấy. Bóc giúp bà nhé. Phúc giỏi quá. Tiền để đấy rồi, cũng lấy tiền siêu rồi, lấy tiền này. Không sao đâu, không sao đâu, không sao đâu. Hạng à? Hả? Đấy là mấy cái này. Bánh rán mặn. Bán đi kìa. Cứ ra ngoài này đi. Đây chính là dưới chưa? Nhà anh vừa có phải chuyển không nhỉ? Đây rồi. Cái chân thiên rộng lắm. Dạ. Ai đây đây.
Ôi, bạn quá. Đây là sao ạ? Thì hoa đã hết rồi ạ. Sợ là đi cấy về xong lại đi chợ rồi. Một lạng giò. Cái đấy bao nhiêu anh? Với lúc nào chỉ được một cân quay đi. Quay đi. Đây. Đấy. Thì có mẹ đã không? Tiêu mỗi lần tiêu nó cũng lâu. Có người cháu người thân thì phải có đâu, đa số người ta sẽ có nhưng mà cũng phải mất thời gian. Ôi, tôi có cái léo có đổi cháu rồi. Mua gì về em ơi? Chưa của em được chưa? Cái này rồi. Bán với một tí là được. Bếp bánh ở đây rồi. Vậy cho anh ơi. À đây à, đi trên nào đấy? Qua đây luôn. Rồi con nhân đi bóc răng á. Ra mình ở đây bán. À đây à? Rồi con đi tiện đấy á. Qua kia nó lên. Vâng ạ. Cả bộ ở đấy thì có 50 chị ạ, vừa rẻ. Vâng, chị thêm gì nữa không ạ? Anh đi nhìn từ đây là đấy. Vâng, tầm của chị hết. Cả bát của chị ạ. Đấy thêm gì nữa không chị? Chị cần túi không ạ? Vâng. Chị thì thêm gì nữa không ạ? Vâng, chị ạ. Thế là chị ạ.
Bà ơi, cháu chào bà đang làm gì vậy À, ạ? cô Thiên Vi về rồi. Cô cháu Phúc nhá. Dạ. Cháu đi đâu về đấy? Cháu sáng nay cháu cũng đi thu hoạch ít rau rồi mang ra chợ bán về bà ạ. Bán hết rồi ạ? Cháu. Vâng, cháu bán xong rồi ạ. Bà bóc lạc à bà? Bà bóc ít để dùng đi. Bà bóc ít lạc để cấy, bà có một đám ruộng bé bé kia bà cấy để ăn. Ở ngay gần nhà này cấy cũng tiện bà nhỉ? Gần nhà ở xa bà chả làm được. Vâng. Thế nhà cửa cháu làm thế nào rồi? Xong rồi chưa Thiên Vi? Cũng gần xong xuôi rồi bà ạ. Cháu vâng, hôm nay cháu đi chợ rồi ra chợ mua thêm một ít đồ về để dùng bà ạ. Vâng ạ. Bà ơi, cuộc sống của cháu bây giờ cũng đang dần ổn định rồi bà ạ. Thì bà cho cháu có Phúc về để cháu chăm sóc Phúc một thời gian. Thời gian qua bà chăm sóc Phúc thì cũng đã vất vả nhiều rồi ạ. Bây giờ cháu còn nhà cửa thì chưa xong hẳn thì cháu cứ làm gì cứ làm đi để Phúc ở đây bà trông cho thời gian được. Dạ, cháu ở một mình thì cũng buồn đấy bà. Thế nên là chắc là cháu đón Phúc lên ở với cháu thôi bà. Cháu cảm thấy lo được thì cháu cứ đón về. Dạ vâng. Bà ơi, dạo này lưng của bà thế nào rồi? Đã đỡ đau nhiều chưa ạ? Bà có tuổi rồi, lưng của bà trái nắng dữ rồi nó vẫn đau cháu ạ. Dạ vâng. Thế bà chịu khó uống thuốc vào thì mới đỡ được bà. Bà vẫn uống thuốc mà. Vâng, bổ sung thêm canxi nữa bà. Như vậy thì nó cũng sẽ đỡ đấy ạ. Bây giờ bà lớn tuổi rồi, vậy việc nặng nhọc của các anh các bác lo, còn bà làm vậy việc nhẹ nhõm thôi. Dạ vâng ạ. Bây giờ nên giữ gìn sức khỏe bà ạ. Chứ làm việc nặng nhỡ đâu không may xảy ra chuyện gì thì lại không biết làm thế nào bà ạ. Có cho làm bà chả làm nổi, già rồi. Vâng ạ. Cô Thiên Vi ơi, Ơi cô đây, con đi thu hoạch có mệt không cô? cô không Phúc ạ. Dạ. Thế hôm nay cô đón Phúc lên nhà ở với cô, Phúc có vui không? Dạ, con vui lắm ạ. Ừ. Cô Thiên Vi ơi, lâu lâu cô lại đưa con về thăm bà nhé. Được rồi Phúc. Dạ, con thương bà lắm ạ. Chắc là Phúc ở lâu thế nên là Phúc cũng quen bà rồi, thế nên là chắc là cũng thương bà lắm đúng không? Dạ, vâng. Phúc lên ở với cô xong là lâu lâu cô lại đưa Phúc về chơi với bà nhé. Dạ. Phúc về với cô Thiên Vi thì bà nhớ Phúc lắm đấy. Cô Thiên Vi ơi, trong thời gian con ở với bà thương con là cô Thiên Vi ạ. Bà còn rất thương con nữa cô Thiên Vi ạ. Thằng bé nó ở đây với bà nó ngoan lắm, nó hiểu chuyện lắm, bà cũng thấy thương nó. Vâng ạ. Bây giờ hoàn cảnh có thế cũng tội nghiệp bà. Bà ơi, thôi bây giờ cũng muộn rồi, cháu xin phép bà đưa Phúc về bà. Hai cô cháu về nhé. Lúc nào bà lên không? Chơi không? Dạ vâng, lúc nào bà lên chơi với cháu nha bà nhé. Cháu đưa Phúc về đây ạ. Thế đi Phúc chào bà đi, hai cô cháu mình đi về nhé. Vâng. Con chào bà ạ. Phúc với cô ngoan nhá. Dạ vâng. Đi Phúc và hai cô cháu mình về thôi. Dạ. Bà ơi, để chào bà nó về nhé bà nhé. Hai cô cháu về nhé. Vâng ạ. Khổ thân thằng bé quá. May còn có Thiên Vi cứu mang nó. Không tội nghiệp.
hay cho Phúc ăn nhé. Dạ. Sáng nay cô đi chợ nên là không biết là Phúc thích ăn nên là cô mua đấy. Dạ. Phúc ăn. Trời nóng quá. Vãi mông rồi đấy. Con trứng bia này ngon quá, cô cũng ăn đi. Ngon thì Phúc ăn nhiều vào nhá. Lát nữa cô sẽ Dạ. ăn sau. Phúc ăn đi rồi cô sẽ đưa Phúc lên nhà nhé. Dạ vâng. Cô đã phải cố gắng rất nhiều để xây dựng ngôi nhà này đấy Phúc ạ. Dạ. Phúc này, ở đây tuy còn thiếu thốn nhưng mà cô sẽ cố gắng để cho cô cháu mình có một cuộc sống ổn định hơn. Dạ. Cháu cảm ơn cô ạ. Nếu không có cô thì bây giờ cháu vẫn đang đi nhặt ve chai và ngủ ngoài bờ đường ạ. Thôi bây giờ Phúc về đây ở với cô rồi thì hai cô cháu mình sẽ nương tựa vào nhau để sống. Dạ. Trời cũng khá là nắng rồi Phúc ạ. Dạ. Cô đưa Phúc vào nhà ngồi cho mát nhé. Dạ vâng. Thế Phúc đi theo cô. Dạ. Cô ơi, Phúc vào ngồi đây nhé. Dạ. Đây là giường, sau này cô cháu mình sẽ ngủ ở đây. Dạ vâng. Chắc là đi đường về cũng mệt lắm rồi đúng không? Dạ. Ướt hết trán rồi này, vãi mồ hôi rồi. Dạ. May mà có Phúc về đây ở với cô. Chứ nếu như cô ở đây một mình thì cô cũng buồn lắm Phúc ạ. Phúc ăn hết bánh rồi hai cô cháu mình sẽ đi trồng rau nhé. Dạ. Sáng nay cô đi chợ cô có mua một ít giống rau rồi, hai cô cháu mình đi trồng rau xong thì sẽ nấu cơm ăn. Dạ vâng. Thế Phúc ăn hết bánh đi rồi hai cô cháu mình đi. Dạ. Bây giờ hai cô cháu mình sẽ trồng rau ở đây nhé Phúc nhé. Dạ. Đây là giống rau mua lúc sáng này. Đây là giống cà tím này Phúc này. Đây Phúc cầm giúp cô này. Đây là giống cà trắng này. Phúc có biết giống cà này không? Biết quả cà này không? Con không biết ạ. Thế Phúc chưa được ăn quả này bao giờ à? Dạ. Vâng. Đây là giống rau dền này. Bây giờ cô cháu mình sẽ gieo giống rau dền trước nhé. Vâng. Phúc cầm giúp cô nhé. Vâng ạ.
cô Phúc nhé. Phúc đưa tay đây cho cô nào. Rồi. Đây bây giờ Phúc gọi lên cho cô nào. Phúc đây nhé. Phúc ở đây. Phúc làm như cô ấy. Quay từ ít một thế này này. Phúc cứ treo từ đây ra kia nhé. Dạ vâng. Rồi. Quay đều tay ra. Rồi. Đúng rồi, làm như thế đấy Phúc ạ. Quay đều hết từ đây ra kia cho cô. Cô ơi, trông ra vui quá. Đúng rồi. Đấy, Phúc quay như thế là đúng rồi đấy. Mình phải đi tìm cái Thanh Vi. Hôm trước nó cả thằng bé con, giờ mình phải đi tìm nó xem nó sống ở đâu. Mình phải đi tìm nó xem là nó sống ở đâu. Xem 30 năm nay nó lừa mình, đã sinh con với người khác. Mình phải đi xem nó mới được. Cô ơi, cô cho cháu hỏi tí ạ. Cháu hỏi gì đấy? Cô cho cháu hỏi là cô có thấy một cô gái mặc quần áo lính dắt thêm một thằng trẻ con nó cao chừng này không ạ? Cô không thấy, cô không để ý. Thế ạ? Vâng, thế cháu cảm ơn cô nhé. Nó bay đẹp quá chị ơi. Các cháu ơi, cho chú hỏi một tí. Cháu có thấy một cô gái mặc quần áo lính với lại một đứa trẻ con cao chừng này đi qua đây không? Không, không. Thế chú cảm ơn nhé. Vâng. Chị Duy ơi, chị ơi cho em hỏi tí, chị có thấy một cô gái mặc quần áo lính dắt thêm đứa trẻ con qua đây không ạ? Tôi không thấy ai đi qua đây đâu anh ạ. Mà sao anh lại đi tìm vậy ạ? Cô đấy là vợ tôi. Cô ấy bảo cô đi lính bao nhiêu năm nay nhưng mà về bây giờ cô ấy đi cặp kè với người khác. Đấy, xong bây giờ cô ấy bỏ nhà đi. Tôi phải đi tìm. Vậy ạ. Vậy anh đi sang chỗ khác hỏi thử xem, còn tôi thì không thấy đâu ạ. Rồi rồi, thế cảm ơn cô nhé. Dạ vâng, không có gì đâu ạ. Biết người ở đâu về một tội nghiệp ấy nhỉ?
Sao mà để cho vợ đi lính mà lại còn có con với người khác như thế cơ chứ. Tội nghiệp thật đấy. Mẹ con này, không biết trốn ở đâu, làm tao tìm toát hết cả mồ hôi. Mẹ, tao mà tìm thấy chết với tao. Dạ. Dạ vâng. Cô vào đây cô rửa chân tay cho Phúc trước nhé. Dạ. Cô rửa sạch chân tay xong là lát nữa Phúc đi tắm. Xong là cô sẽ lên cô nấu ăn cô đợi Phúc nhé. Dạ. Phúc ngồi xuống đi. Phúc đưa tay kia cô rửa. Dạ. Hai cô đi tắm trước cho mát nhé. Vâng. Hôm nay cô sẽ rang cơm rồi hai cô cháu mình ăn. Dạ vâng. Nóng đúng không? Thế đi, bây nhà hai cô cháu mình đi lấy quần áo để cho Phúc tắm nhé. Dạ. Đi. Cô đã lấy nước sẵn cho Phúc rồi, Phúc cứ vào tắm đi nhé, tắm xong rồi lên nhà với cô nhé. Dạ Cô lấy vâng. nước để trong này sẵn rồi đấy. Dạ. Phúc vào tắm đi.
lại đây với cô. Vâng ạ. Cô đang thái cà rốt để ăn cơm đấy Phúc ạ. Dạ. Cô Thư Vi ơi, con thích ăn cà rốt lắm. Thế à Phúc, nếu Dạ. mai cô lại nấu cho Phúc ăn tiếp nhá. Dạ vâng. Không lo ở nhà bà, cô Thư Vi nấu cà rốt, con ăn ngon lắm ạ. Được rồi, thế nếu mà Phúc thích ăn thì cô sẽ thường xuyên nấu cho Phúc ăn. Dạ. Hôm nay mình sẽ rang cơm với lại cà rốt với lại đỗ nhé. Vâng. Mình thấy cà rốt này rang lẫn cơm chắc là sẽ ngon lắm đấy Phúc ạ. Dạ. Từ trước lúc cô còn bé cô cũng thích ăn món này lắm. Dạ. Cô chuẩn bị xong rồi đấy Phúc ạ. Dạ. Thì cô dọn chỗ này xong là cô cho mình lên nhà để nấu thôi. Vâng ạ. Đã nhé. Vâng. Đây là cà rốt này, đây là xúc xích, đây là đậu đấy Phúc ạ. Dạ. Nhìn ngon không Phúc? Có ạ. Nhìn ngon lắm ạ. Thế đi cô cháu mình lên nhà nấu nhé. Dạ. Dạ. Cô để cái này đây đã Phúc ạ. Dạ. Thì cô bắt chảo lên cô rang cơm trước đã nhá. Xong rồi Dạ, mình mới vâng. cho mọi thứ vào sau. Vâng ạ. Để rang cơm trước đây Phúc ạ. Dạ. Thầy giúp cô đây cả thứ ở kia để cô cho vào đây nhé. Dạ. Cô để ở kia kìa. Cô Thư Vi ơi, đây ạ. Rồi để cô đập cô cho vào đây. Vâng. Cô Thư Vi ơi, con thấy ngon quá. Thì nữa mình ăn chắc chắn sẽ rất ngon. Đúng rồi Phúc ạ. Cô Dạ. thấy thơm lắm rồi đấy. Nhìn hấp dẫn quá không nhỉ? Vâng ạ. Để cô đi lấy các thứ cho vào đây nhé Phúc nhé. Dạ.
Thế Phúc đã đói chưa? Con cũng vừa đói rồi cô Trương Vi ạ. Đồ ăn gần chín rồi Phúc ạ. Cô cháu mình Dạ. đi chuẩn bị ăn thôi. Vâng ạ. Kéo nữa cô Phúc ra là hai cô cháu mình ăn nhé. Dạ. Cô ra lấy hộ cô hai cái đĩa đi. Dạ. Chín rồi, cô cháu mình múc ra để ăn thôi. Múc đi, cô cầm cái đĩa này trước. Dạ. Phúc ạ, đây Phúc cầm Dạ. cái này giúp cô. Vâng ạ. Ăn thì cẩn thận không nóng nhá. Vâng. Đừng ngồi Phúc ạ, cô cháu mình ra kia ăn nhé. Dạ. Bàn ngồi ăn cho mát. Đi, cô cháu mình đi. Vâng ạ. Bàn ăn nhé. Dạ. Đây Phúc ngồi ghế này. Dạ. Vâng. Cô ăn đi. Dạ. Ăn cẩn thận không nóng nhá. Vâng ạ. Cô ăn thử xem cô nấu có ngon không. Ngon không Phúc? Cô nấu ngon lắm ạ. Ngon thì Phúc phải ăn hết nha. Dạ vâng. Ngon quá nhỉ. Cô Trương Vi cũng ăn đi. Cô rang ngon lắm ạ. Phúc ăn đi. Hai cô Dạ cháu mình cùng vâng. nhau ăn nhé. Dạ. Ăn đi Phúc. Dạ vâng. Phúc này. Thế mẹ Phúc đã bỏ Phúc đi lâu chưa? Dạ. Chắc chừng khoảng 2-3 năm rồi ạ. Chắc là Phúc nhớ mẹ lắm đúng không? Dạ. Bây giờ con không biết mẹ ở đâu cô Trương Vi ạ. Tội nghiệp Phúc. Dạ. Bây giờ Phúc ở đây với cô. Hàng ngày cô sẽ chăm lo cho Phúc nhé Phúc nhé. Dạ. Cô Trương Vi ơi, nhiều lúc con thấy các bạn được bố mẹ đưa đi chơi con thấy tủi thân lắm ạ. Cô hiểu cảm giác đấy của Phúc mà. Dạ. Cô cũng bây giờ cô cũng bị bỏ rơi như Phúc, thế nên là cô cũng hiểu cảm giác ấy. Dạ. Bây giờ mọi chuyện cũng đã như vậy rồi. Hai cô cháu mình ở đây và cùng nhau cố gắng vượt qua nhé Phúc nhé. Dạ. Mà thôi hai cô cháu mình không nhắc đến những chuyện buồn đấy nữa. Ăn cơm tiếp nhé Phúc nhé. Dạ vâng. Ăn đi không là nó nguội hết đấy. Dạ. Hai cô cháu mình ăn đi. Dạ vâng.
Quay chỗ này một lát xong làm cô sẽ đưa cho chị bạn nhé. Cô quay tập kia là xong rồi. Đợi cô một chút xíu. Cô Dương Vi ơi, cô dậy lâu chưa ạ? Cô cũng dậy được một lúc rồi. Dạ. Đợi cô tẹo, xong rồi cô rửa mặt cho Phúc nhá. Dạ vâng. Phúc ơi, ra đây cô rửa mặt à? Vừa đấy Phúc ạ, Phúc lên nhà đợi cô nhé. Dạ. Xong rồi cô đi nấu mì hay cô cháu mình ăn. Dạ vâng. Phúc lên nhà trước đi. Cô đi cất khăn đã. Cô cháu mình ăn mì thôi, cô nấu xong rồi này. Đói chưa? Hai cô cháu mình ăn không? Dạ. Cô ăn cẩn thận bọc nhá. Ăn nhiều vào nhé. Vậy tối qua không ngủ có ngon không? Con có ạ. Xung quanh trang trại mình có nhiều sắn tốt quá Phúc ạ. Dạ. Hôm nay hai cô cháu mình đi hái ngọn sắn rồi mang ra chợ bán nhé. Dạ vâng. Lát nữa ăn xong mình đi nhỉ?
Con thương Vi ơi, con không được. Thế để cô dọn rồi hai cô cháu mình đi hái rau cho sớm nhé. Dạ. Hai cô cháu mình dọn ra đây xong là lấy gối đi luôn nhỉ. Cô cháu mình sẽ hái cô lá xanh sớm cô ạ. Buổi sáng này lại Đấy, hái những cây thấp thấp này nhá. Còn cây cao thì để cô hái nhá. Đúng rồi, cô hái những cây thấp cho cô nhé. Cây cao thì để cô hái nhá. Hái những cái này nó non này. cô thương Vi ơi, con hái được một nắng rồi nè. Cô giỏi quá, để cô cho vào gối nhá. Dạ. Mình đặt gửi đây cô ạ. Dạ vâng. Sao ạ? Cô thương Vi ơi, hái được này to quá. Để cô biết xuống cô bẻ nhá. Dạ. Cô kéo xuống này cho Phúc lấy á. Wow. Cái ngọn này tốt quá Phúc nhỉ? Vâng. Cô thương Vi ơi, cành này to quá. Nhìn ngon Phúc nhỉ? Vâng. Ngọn này ngon. Cái này tốt quá này. Dạ. Thế Phúc cầm giúp cô để cô biết xuống để bẻ tiếp nhá. Dạ vâng. Thế Phúc Cô ơi thương ngọn Vi ơi, cây này to quá. để cô bẻ nốt cây này nhá. Dạ. Phúc ơi, ở đằng kia tốt quá. Cô cháu mình sang góc kia hái tiếp đi. Dạ vâng. Đi. Sang bên này Phúc ạ. Dạ. Chỗ này tốt quá này. Phúc đứng đây để hái chỗ thấp này nhá. Dạ vâng. Sẽ biết mấy cây cao hơn. Dạ. Đợi cô bẻ nốt mấy ngọn này đã nhá. Dạ. Ngọn này tốt lắm này. Mình bẻ đi không là nó cao quá gió lại đổ hết đấy. Dạ vâng.
Chỗ hoa của cô này. Hôm trước cô trồng đấy, nó lớn nhanh thật đấy không ạ? Dạ. Giờ đã nở đầy hoa rồi. Hôm nay lại chơi xong làm, đợi cô hái thêm một lát nữa rồi cô cháu mình mang đi chợ bán nhé. Dạ. Cô Thiên Vi ơi, cây hoa này cao hơn đầu con rồi. Ừ, cái hoa này lớn nhanh thật đấy không ạ? Dạ. Đây cô đã xem này. Trồng ra bằng đâu rồi? Cao hơn đầu con rồi. Cô Thiên Vi ơi, cây hoa này cao thật đấy. Đây, ở đây cô trồng nó có hai loại đấy không ạ? Dạ. Này màu vàng này. Cái cây này lại màu cam này không này? Dạ. Cây này chắc phải bằng đầu cô rồi đấy. Dạ. Cây này nhiều hoa không này? Dạ. Đấy, nhiều nụ lắm. Cây này chắc là ngày mai sẽ nở nhiều lắm. Cái này cái nụ này là ngày mai sẽ nở đấy không ạ? Dạ. Mấy cái hoa này của cô tốt quá rồi. Sợ mưa nó sẽ đổ mất. Hôm nào sẽ đi chặt cây với cắm cọc để cho nó chắc không ạ? Vậy thì hôm nào con cùng cô cắm cọc cho cây hoa nhé. Hôm nào cũng cùng cô làm nhé. Dạ vâng. Cô ở đây chơi nhé. Cô đi thu hoạch thêm một ít nữa rồi mang ra chợ bán cho sớm nhé. Dạ vâng. Cô ở đây chơi thôi, không cần đi hái rau với cô nữa đâu. Dạ. Ôi, cây này nhiều hoa quá. Ôi, ở đây có hoa nữa nè. Không biết cô Thiên Vi chọn loại hoa gì đây? Cô ơi, cô xong rồi đây. Cô đang thêm hoa. Trong rồi là Cô xong rồi. Cháu mình ra đây xong là để một lát nữa em xong là mang ra chợ bán nhé. dạ. Nóng không cô? Cô đi lấy nước xong là hai cô cháu mình uống rồi đi chợ nhé. Dạ vâng. Lát đã xong rồi lấy nước. Bắt hết mồ hôi ra rồi đây này. Cô ngồi đây nhé để cô đi lấy nước hai cô cháu mình uống nhé. Dạ vâng. Uống đi Phúc ạ. Dạ. Uống đi. Đây là nước lá cây sáng nay cô đun đấy Phúc ạ. Dạ. Bây giờ nó cũng nguội rồi. Dạ đi. vâng. Cô ơi, nước này ngon quá. Cũng ngon hả? Uống đi, cô uống tiếp đi. Dạ. Phúc đi hái rau với cô có mệt không? Dạ con không ạ.
cây sắn thế này mình ăn cũng không hết, nên là thu hoạch bán bớt để lấy tiền không ạ? Dạ. Uống nước xong mà cô cháu mình tranh thủ đi chợ cho sớm nhá. Dạ. Không lát nữa sẽ nắng lắm đấy. Dạ vâng. Bán rau xà lạng ơi. Vâng, chị mua đi ạ. Em bán nào? Em bán một túi 10.000 chị ạ. Châu một năm đáng.
Về cơ số công đoàn. Rồi cô đưa Phu đi cắt tóc rồi nào lấy 5 cái 5.000 nhá. Đấy, mua 5 cái mình cắt vào nó đi bạn hết đấy.
Đây là bỏng người ta nổ bằng hôi Phúc ạ. Dạ. Xong rồi người ta cho thêm cả đường vào nữa. Dạ vâng. Phúc ăn có thấy ngon không? Dạ. Ngọt ngọt đúng không? Dạ vâng. Phúc ăn đi. Dạ vâng. Con đến cô ạ. Con kêu con ăn lần này gì rồi. Chị nhé. Vâng. Để cô cất đi xong là từ nhà cô cháu mình ăn tiếp nhé. Dạ. Dạ vâng. Đi nhỉ? Đúng con Thiên Vi kia à? Này. À, đúng rồi. Tôi không để cô yên đâu. Rồi lần sau cô sẽ cho Phúc đi theo cô. Dạ. Con đi cùng cô vui lắm ạ. Thế à? Thế lần sau Phúc lại đi cùng cô nhé. Dạ vâng. Thiên Vi! Thiên Vi! Thiên Vi! Cô đứng lại thôi. Cuối cùng tôi cũng tìm thấy cô. Anh đi theo tôi làm gì? Anh đi theo dõi tôi đấy à? Tại sao anh lại tìm được đến đây? Cô đi theo con sợ quá. Không sợ đâu không ạ? Không, không sợ đâu, đã có cô ở đây rồi. À, hóa ra là bao nhiêu lâu nay cô lừa dối tôi. Cô bảo cô đi nghĩa vụ quân sự, xong là cô đi lăng loài. Cô đẻ con cho thằng nào đây? Cô ơi, con sợ lắm. Không sao đâu Phúc. Dạ. Không sao đâu. Anh còn quan tâm đến tôi làm gì? Từ ngày anh bỏ rơi tôi, đuổi tôi ra khỏi nhà và có người khác, thì anh đã không còn quyền hỏi tôi những câu ấy rồi. Cô có nói thế với tôi à? Thế thằng bé này con ai? Thế thằng bé này con của ai? Cô nói đi. Anh buông tay ra, nó là con của ai thì liên quan gì đến anh? Không sao đâu, không sao đâu.
Hóa ra là bao lâu nay cô đã đi để con thằng khác. Giờ cô lại về cô còn nói tôi à? Nó là con của ai thì anh quan tâm làm gì? Không liên quan gì đến anh. Tôi nói cho anh biết, cả đời này anh cũng không có tư cách để quan tâm đến nó, anh hiểu chưa? À, con này mày giỏi nha. Đi, cô đi theo tôi về nhà. Đi. Tôi sẽ không bao giờ về căn nhà đấy nữa, anh buông tôi ra. Tôi sẽ không bao giờ về ngôi nhà đấy với anh nữa. Cô nên nhớ là cô vẫn là vợ tôi đấy. Anh chẳng có quyền gì nữa cả, anh không có quyền kiểm soát tôi, anh hiểu chưa? Cô định đi đâu? Anh tránh ra cho tôi để tôi còn đi về. Không đi đâu hết. Tôi với anh chẳng có liên quan gì đến nhau nữa. Giờ này cô về với tôi. Anh tránh ra. Anh tránh ra. Cô không đi đâu hết. Cô về nhà với tôi. Anh đi về với ba của anh đi, về với tiểu tam. Cô nên nhớ rằng cô vẫn là vợ tôi đấy. Tôi không phải là vợ của anh nữa. Từ lúc anh đuổi tôi ra khỏi nhà tôi đã không còn là vợ của anh nữa. Giờ cô phải nói rõ tôi biết thằng bé này là con ai. Chứ bao nhiêu năm nay cô đã lừa dối tôi mà cô còn đòi đi đâu. Đi, đi về với tôi. Nhanh. Anh buông tôi ra đi. Nhanh, đi về với tôi. Anh buông tôi ra. Anh buông tay tôi ra. Tôi sẽ không bao giờ về căn nhà đấy nữa. Anh đi về đi. Anh tránh cho tôi đi về. Cô không đi đâu hết. Hôm nay cô không nói rõ cô không đi đâu hết. Cô về với tôi. Anh tránh cho tôi đi. Tôi sẽ không bao giờ về ngôi nhà này với anh nữa. Bao nhiêu tài sản tôi tích cóp giờ anh đã lấy hết rồi. Tôi ra đi bằng hai bàn tay trắng. Giờ anh còn muốn gì ở tôi nữa? Tôi không cần biết. Giờ trên danh nghĩa cô vẫn là vợ tôi. Bây giờ cô phải theo tôi về. Đi. Cô về theo tôi. Đi. Buông tay tôi ra đi. Về theo tôi. Anh buông tay tôi ra. Đi. Tôi không bao giờ về căn nhà đấy. Anh buông tay tôi ra đi. Anh buông tay tôi ra. Buông ra. Anh buông tôi ra đi. Làm gì để giúp cô Không buông. đi đây? Cô về theo tôi. Ra đi. Anh nói là tôi không biết trẻ con. Anh còn lôi tôi về làm gì? Anh bỏ tôi ra đi. Này, đi ra. Con đi ra đi. Anh bỏ tôi ra đi. Cô về theo tôi. Anh buông tôi ra đi. Anh nói là Đi. tôi không biết đẻ con trai cho anh. Anh có người mới rồi. Anh còn bắt tôi về ngôi nhà đấy làm gì? Anh Mày đi về theo tao. Nhanh. Đi, cô về theo tôi. Anh đừng có đối xử với tôi như thế. Tôi sẽ không bao giờ về căn nhà đấy với anh nữa đâu. Anh Cô buông tôi vẫn ra là đi. vợ tôi, cô phải về theo tôi. Không, Cô phải anh giải bỏ thích tôi cho thằng kia. Anh bỏ tôi ra đi. Mẹ con này. Mày dám đuổi tao. Đứng lại. Mình chạy với cô Thằng kia. Đứng lại. Anh này không anh ta Đứng lại. kìm cái Phúc ơi. Anh ấy Phúc ơi. Chúng ta sắp đuổi. Thằng kia đứng lại. Đứng lại. Mày đứng lại với tao. Bây giờ chỗ này nước sâu quá. Bây giờ mình phải làm sao đây Phúc ơi? Hắn ta sắp đuổi tới mình rồi. Chỗ này nước sâu quá. Làm thế nào giờ Phúc ơi? Cô cháu mình sẽ không qua được chỗ này đâu Phúc ạ. Mình phải làm sao đây? À. Mẹ con này. Giờ tao xem mày chạy đâu. Lại gần tôi. Anh đừng lại gần tôi. Giờ tao xem mày chạy đây đi. Anh đừng lại đây. Giờ mày chạy đây đi, chạy hộ tao cái. Mày chạy đây đi. Mày chạy giỏi lắm mà. Anh đừng lại gần tôi. Mày chạy hộ bố mày cái. Anh đừng lại đây, anh đừng lại gần tôi. Mày chạy đi. Mày chạy giỏi lắm mà. Mày chạy nữa đi, mày chạy hộ bố mày cái. Anh đừng tiến lại gần đây. Anh tránh xa tôi ra đi. Chạy nữa đi. Bảo mày chạy giỏi lắm mà, mày chạy nữa đi. Chạy hộ bố mày cái. Mẹ con Thiên Vi này. Mẹ Thiên Vi. Không biết nó chạy đi không ạ. Giờ tao bắt được nó, chết với tao. Mẹ con Thiên Vi. Tao mà đã cùng mày. Sao đâu.
Cô có sợ không? Con cũng sợ ạ. Giờ mình xuống đây chắc là hắn ta sẽ không phát hiện ra đâu. Dạ. Cô cháu mình ở tạm đây một lát đã nhá. Dạ vâng. Chắc là hắn ta sẽ không nhìn thấy mình đâu. Dạ. Chạy đầu nhanh thế nhỉ? Tao bắt được mày giờ này, mày không xong với tao này. Hiền Vi ạ, mày không thoát khỏi bàn tay của tao đâu. Mày đừng để tao tìm thấy mày. Chạy đâu mà nhanh thế nhỉ? Hắn ta đi lên tận kia rồi Phúc ạ. Dạ. Đợi hắn ta đi xa thêm một đoạn nữa rồi cô cháu mình sẽ đi về. Dạ. Chắc là hắn ta sẽ không tìm thấy cô cháu mình nữa đâu. Dạ vâng. Hắn ta đi rồi đấy Phúc ạ. Thôi đi, cô cháu mình đi về. Mình đi một đoạn nữa là đến vườn chuối rồi Phúc ạ. Dạ.
buồng chỗ này đẹp quá cô ạ. Dạ. Cô ơi này, buồng này chắc sắp chín rồi đấy. Dạ. Lát nữa về cô cháu mình cắt từng nải ra rồi mới mang đi bán. Dạ vâng. Quả to quá nhỉ. Vâng. Kìa. Cô ơi, buồng này nên chặt rồi đấy. Dạ. Cô chặt nốt buồng này nữa nhá. Dạ vâng. Buồng này không này. Dạ. Đứng ở đây thôi nhá. Dạ vâng. Cô ơi được rồi. Dạ. Được rồi đấy cô ạ. Dạ. Cô đi tìm cây. Cô đặt đi tìm cây xong là cô cháu mình mang về nhé. Dạ vâng. Con chế này cũng to quá. Cô ơi giờ cô buộc vào xong là cháu mình về. Dạ. Dạ. Cô buộc nước buộc bên cạnh này nữa. Dạ vâng. Cô nhân viên ơi, có cần con giúp không ạ? Không, cô phải làm được rồi cô ạ. Dạ. Cô buộc vào nữa là được rồi. Dạ vâng. Buộc thật chắc không à? Tụt mất. Dạ. Đây, chắc đấy cô ạ. Dạ.
trước đi. Dạ vâng. Cô ơi, có đang không? Không, cô đi được, cô đi trước đi. Dạ. Đi anh. Cô kéo quần cô rửa chân cho Phúc nhé. Ngồi xuống thì cô rửa tay cho trước này. Ngồi hẳn xuống này. Đúng rồi. Tay cô dính đầy nhựa chuối đấy. Dạ. Tay Phúc cũng dính nhựa chuối đây này. Rửa cả trong bàn tay nữa Phúc. Dạ. Rồi, Thành Ngọc, đứng đây cô rửa chân cho nào. Vâng. Rửa chân cho sạch sẽ nhá. Dạ. Rồi, chân sạch rồi. Dạ. Bây giờ để cô rửa bếp cho nhé. Dạ vâng. Sạch sẽ nhé. Dạ. Có mất nước không? Không, không cần đâu. Dạ. Cô rửa cho sạch rồi. Dạ vâng. Bây giờ cô ạ, cô đem bếp vào. Dạ. Tại bạn đặt cắm lấy giúp cô cái chậu nhá. Dạ vâng. Rồi để cô rửa chuối. Dạ. Con đi ơi, để con lúc cô nhé. Cô sẽ Phúc múc nước vào chậu để lát cô rửa chuối nhá. Dạ. Hai cô cháu mình rửa xong là để đây cho khô nhỉ? Dạ. Xong rồi lên nhà nghỉ một lát rồi mới mang đi chợ bán. Dạ vâng. Chuối này già chín chắc là ngon lắm đấy Phúc ạ. Dạ. Tôi nghĩ là mang ra chợ bán mọi người sẽ thích lắm đấy. Dạ vâng. Cô Thiên Vi ơi, con rửa xanh là chuối này rồi. Ừ. Cô rửa giỏi quá. Được rồi để cô đặt vào đây nhá.
lại vào đây. Cô với cô rửa nốt nhé. Dạ vâng. Này phải có cô ạ. Dạ. Này đẹp nhỉ. Vâng ạ. Mình để đây lát nữa khô rồi mình mới mang đi bán. Dạ vâng. Đấy không ạ? Dạ. Mình để dành này này để nay mai lúc nào chín thì ăn nhé. Vâng ạ. Đi nhà. Đi lên nhà đi. Dạ vâng. Dạ. Đây mà không chắc là chín đấy. Dạ vâng. Lên nhà nghỉ một lát rồi cô cháu mình phải đi chợ nhé. Dạ. Một lát rồi. Dạ vâng. Dạ, cô đi cây hoa màu cam kia nó mà nhiều hoa quá. Dạ. Cô đi vô ở kia có một cây hoa màu đỏ nước gì. Cho để cô trồng đấy cô ạ. Dạ. Đây là hoa rất là đẹp lắm đấy. Dạ vâng. Cô Trinh ơi, cây rau của hôm trước cô và con trồng bây giờ nó đã lớn rồi. Nó bắt đầu mọc lên đều rồi cô ạ. Dạ, đi nữa, hai con cháu mình đi nhổ cỏ cho cây rau. Mình đi bán hàng về rồi mình sẽ đi nhổ cỏ nhé. Dạ vâng. Nó mọc đều nhé cô nhỉ. Dạ. Hôm nay cô cháu mình đi chợ rau sớm nhỉ. Dạ. Mình đóng cửa và cất cái quạt đã nhé. Dạ vâng. Dạ. Đi, hai cô cháu mình lấy gùi để xếp cửa vào để mình cất nhé. Dạ vâng. Rồi sắp xong chưa ạ? Có cất nước cái này em đầy gùi là hai cô cháu mình đi thôi. Dạ. Ở đây. Thử lắm nhỉ. Dạ. Dạ vâng. Dạ.
ơi, chị một chuỗi đi ạ. Chuỗi hả em? Vâng ạ. Con nước nào đấy? Em bán 10.000 một này. Chuỗi này ngon lắm chị ạ. Ngon nhỉ. Đấy cho chị nhé. Đấy cho chị 2 nải đi. Chị phóng đi ạ. Mỏng. Đây thì có 2 hôm nữa. Chị ơi, chị phải chưa? Cảm ơn chị nhé. Em uống nước đi. Thằng già đấy tình hình như thế nào em? Nay nó hẹn em đi đâu? Ông đấy hẹn em ở quán nước bên kia. Ông bảo gặp nhau. Hắn ta đã săn tên căn nhà cho em. Hôm nay ông ta hẹn em ở quán nước để lấy sổ đỏ anh ạ. Em giỏi lắm, anh biết em làm được mà. Mà Em lừa nốt của ông ta, thêm nhiều đồ khác em ạ. Rồi anh sẽ đưa em đi du lịch. vâng ạ. Lát nữa em đi với ông ta, em nịnh nọt ông đấy rồi đem sổ đỏ về cho anh em nhé. Vâng ạ. Em cứ uống nước đi, rồi hắn ta gọi thì em đi. Còn bây giờ ngồi với anh một lúc đã. Anh ơi, cái con vợ của ông ta kia kìa. Đâu em? Bên kia kìa anh. Hôm nay chợ hơi vắng nhỉ không nhỉ? Dạ. Em ơi, em xem chuối đi. Chuối này chị mới chặt về ngon lắm em ạ. 10.000 em ạ. Anh nhìn kìa. Vợ của ông ta phải khổ thế. Bán từng nải chuối để kiếm từng đồng tiền. Chia là vợ của ông ta à em? Anh Vâng. tưởng bà đấy không có con. Em cũng chả biết. Anh ơi, đến giờ ông ta hẹn em rồi. Anh chở em đi gần quán được không? Ok, thế rồi anh em mình đi. Vâng. Kia sao nhìn giống vợ của chồng cũ mình thế? Sao cô ta lại đi với một người đàn ông khác? Ui nữa. Anh cảm ơn. Sao Trang đâu mà lâu thế nhỉ? Mình hẹn Trang là sao lâu thế nhỉ? Trang đã vất vả mang thai con trai của mình. Đây là món quà mình dành cho cô ấy. Mình và Trang sắp kết hôn. Đằng nào mình cũng sang tên căn nhà cho cô ấy. Trang đã hy sinh vì mình rất nhiều. Sau này tài sản của mình sẽ dành toàn bộ cho Trang và đứa con sắp chào đời của mình. Em chào anh còn đợi Em nữa. đến rồi à? Anh cũng chờ em một lúc rồi. Đây em ngồi đây. Em ngồi đây đi. Em uống gì để anh gọi? Em uống nước trà đào. Chủ quán ơi, cho cốc trà đào nhá. Thế ai đưa em ra đây? Bạn em tiện đường có việc nên em đi nhờ ạ. Vậy à, thế sao em không bảo anh qua đón? Dạ, em tưởng anh bận.
Chị cho em gửi nước ạ. Xin nhé. Đây em uống nước đi. Cái tập gì đây anh? Cái này đây là sổ đỏ mà căn nhà anh đã sang tên cho em. Dạ. Đây, đấy từ giờ là căn nhà này đứng tên toàn bộ của em đấy. Em cảm ơn. Em có thích không? Em có ạ. Em có thích không? Em có ạ. Đấy, bây giờ căn nhà này em sẽ là chủ nhân của căn nhà này rồi đấy. Vâng. Tài sản của anh bây giờ cho em đứng tên hết rồi. Sau này anh sẽ đi làm kiếm tiền để anh lo cho em và con. Em yên tâm nhé. Em cất sổ đi. Em uống nước này. Anh ạ, hôm nay em thấy vợ cũ của anh đi bán hàng ngoài chợ, có cả đứa thằng bé nữa. Em nghĩ là nó đã có trai từ lâu rồi. Vậy à? Hôm trước anh cũng gặp cô ấy đi theo một đứa nhỏ nữa, anh cũng nghi là cô ấy phản bội anh. Anh đang tìm nó. Nếu như nó lừa anh từ trước thì anh sẽ không để nó yên đâu. Em nghi cô ta từ lâu rồi. Em nghĩ là cô ta chỉ giả vờ khóc lóc về nhà như vậy thôi. Chắc cô ta cũng chả tốt đẹp gì đâu. Em thấy chắc cô ta đã có con riêng ở ngoài từ lâu rồi. Được rồi. Nếu mà đúng như vậy anh sẽ xử lý nó. Được rồi, chắc chắn là anh sẽ tìm được cô ta. Mà thôi em uống nước đi. Vâng. Cô ơi, để con giúp cô cầm. Thế cô cầm túi ra cho cô. Dạ. Đây để cô cầm. Vâng. Cô ơi, chắc chuối mày để 1-2 ngày chín ăn ngon lắm à. Cắt tí đi ạ. Cảm ơn nhé. Vâng, em đi. Này anh, ngọn đây. Cô ơi, vậy là mình sắp bán hết chuối rồi cô ạ. À không này, chuối này ngon quá. Cô cháu mình để dành một đại tí mang về thăm bà nhỉ? Dạ. Mua này nhìn ngon quá. Dạ. Mình sẽ để phần làm lại này nhá. Dạ vâng. Con xin ơi, căn nhà này chắc bà sẽ vui lắm. Đâu, con không đi thăm bà rồi. Chắc là bà cũng nhớ Phúc lắm rồi đấy. Dạ. Cô cháu mình bán hàng xong thì sẽ về thăm bà. Dạ vâng. Bao tiền? Chỗ này của em 20.000. Bao tiền ạ? Chỗ này 10.000 ạ. Để xin nhé. Cảm ơn nhá. Chú về nhé. Em phải tiền ạ. Có cần túi không? Tôi không cần ạ. Con cảm ơn cô ạ. Cô về nhá. Dạ. Con chào cô. Cô Dương Vi ơi, vậy là bán hết chuối rồi. Để cô thu dọn xong hai cô cháu mình về thăm bà nhé. Dạ. Cô Dương Vi ơi, hôm nay kiếm được nhiều tiền.
Bà nấu cơm chưa bà ơi? Bà vừa đi làm về. Hôm nay bà đi làm cái gì về đấy ạ? Bà đi làm đi cày ngô. Chắc ở dưới ruộng này à bà? Nhưng còn ít. Hai cô cháu đi đâu về? Cháu đi thu hoạch ít chuối rồi mang ra chợ bán về bà. Bán được không? Cháu bán hết rồi bà. Cháu với Phúc để dành một nải để mang về cho bà. Vâng. Bà ơi, chuối này cháu đi chặt về xong là cháu thấy ngon quá, thế nên là cháu để phần bà. Bà để dành hôm nào chín thì bà ăn nhé. Lại để phần cho bà nữa, cho bà chiên nhá. Vâng ạ. Thế hai cô cháu ngồi đây để bà đi lấy nước để uống nhá. Dạ thôi không cần đâu bà. Cháu chơi với bà một lúc rồi cháu đi về thôi ạ. Không phải lấy nước cho cháu đâu. Bà ơi, vừa lúc nãy bà đi làm bà có mệt không bà? Sáng sớm mát thì bà đi làm rồi, đến lúc trời nắng thì bà về rồi, bà không mệt không bị nắng đâu. Dạ vâng. Thế Thiên Vi dạo này thế nào? Nhà cửa thế nào? Dạo này cháu đi thu hoạch cũng có để dành được một ít tiền bà ạ. Cháu định mua một ít vật liệu về để xây nốt bếp lò rồi hoàn thiện nốt bếp bà ạ. Thế hai cô cháu có cần bà giúp cái gì không? Dạ không bà ạ. Cháu định là tí nữa về qua ngang đường rẽ vào mấy quán họ bán vật liệu rồi mua ít gạch với lại xi măng người ta chở đến tận nhà bà ạ. Vâng, như thế cũng tiện. Thế cháu tính thế cũng hợp lý. Dạ vâng. Thiên Vi này, bà thấy hàng xóm nói bảo là chồng của cháu nó đi tìm cháu, thế bằng này lâu nó đã gặp cháu chưa? Hôm trước cháu với Phúc đi thu hoạch về có gặp anh ta ở ngoài đường bà. Anh ta thấy cháu đi theo Phúc. Chắc anh ta nghĩ Phúc là con của cháu nên là anh ta đã chặn cháu lại. Chắc hắn ta nghĩ Phúc là con riêng của cháu đấy bà. Nên hắn ta mới làm như vậy. Bà ơi, chú ấy con đi gặp chú đã không giữ chú còn lo tay của cô Thương Vi, bác cô Thương Vi về nhà chú ấy nữa. Sao thằng đây nó lại đối xử tệ bạc với cháu như thế? Nếu mà lần sau còn gặp lại thì cháu tránh mặt đi, không nó làm hại cháu đấy. Dạ vâng, cháu biết rồi bà. Cháu thì không sao bà. Chỉ sợ hắn ta sẽ làm hại Phúc thôi. Từ bé Phúc nó đã phải chịu nhiều thiệt thòi rồi. Giờ ở với cháu mà phải chịu khổ nữa thì cũng khổ thân nó quá bà. Cháu ạ, bà nghĩ thế này, nếu mà nó còn đến quấy rối phá cuộc sống của cháu thì cháu nên đi báo ở cơ quan pháp luật để ngăn chặn, không có làm hại đến bản thân mình. Vâng ạ. Cháu cũng nghĩ như thế bà. Nếu mà sau này còn gặp anh ta và anh ta còn làm phiền đến cháu thì chắc là cháu sẽ đi báo cảnh sát bà. Chứ không để cho anh ta như thế được ạ. Thì để nó lúc nào lộng hành đến mình suốt thế này. Vâng. Thiên Vi này, cháu chẳng phải lo nghĩ nhiều đâu. Có cái việc gì thì còn có bà với lại anh em chung quanh, cháu cứ yên tâm nhá. Dạ vâng ạ. Cũng may là có bà với mọi người giúp đỡ cháu ạ. Chứ một mình cháu thì cũng không biết làm thế nào bà ạ. Thiên Vi này, hai con cháu ngồi đây, bà đi lấy ít trứng cho cháu ăn. Bà đẻ nhiều lắm, bà đi cho. Dạ vâng ạ. Cô Thương Vi gia đình có ở lại nhà bà không? Không Phúc ạ. Dạ. Lát nữa hai cô cháu mình về thôi. Cô cháu mình về còn chuẩn bị vật liệu để còn xây bếp nữa. Dạ vâng. Hai con cháu là nhà nó để bà phần ít để hai con cháu ăn. Vâng ạ, thì cháu xin bà. Bác về xong là cháu nấu ăn bà. Hai cô cháu ở đây bà nấu cơm ăn cơm xong ấy về. Thôi bà, chắc là cháu với Phúc về trên trang trại thôi ạ. Cháu về cho sớm để còn chuẩn bị vật liệu để xây bếp nữa bà. Thế cháu không ở được thì cháu về cho sớm. Lúc nào có thời gian thì xuống với bà chơi ấy. Dạ vâng ạ, cháu đi về trên nông trại đây bà. Lúc nào rảnh thì cháu lại đưa Phúc xuống thăm bà. Bà ở nhà giữ gìn sức khỏe nhé bà nhé. Chào bà, lúc nào con lại đến thăm bà. Lúc nào hai cô cháu xuống với bà chơi nhé. Dạ vâng. Bà vào nhà nấu cơm đi, cháu về đây ạ. Chào bà. Tội nghiệp con bé Thiên Vi quá.
bao giờ cuộc sống nó mới ổn định được đây. Cô ơi, cẩn thận tay nha cô nhá. Cô đỏ bữa được rồi đấy. Sao bên này chơi với cô? Để cô bắt đầu chơi tiếp nhé. Cô ơi, cẩn thận bẩn tay nhá cô nhá. Dạ. Cô thương Duy ơi, con đang chơi một lát rồi, con về đây chơi cùng con nhé. Thế Phúc ra kia chơi không mát? Dạ. Cô đi chơi đi. Dạ vâng.
Mình sẽ mang bạn Ngô sang coi TV và cùng coi TV ăn. Cô TV ơi, để con bón cho cô, tay cô có hết rồi. Cô có mệt không? Có không Phúc ạ? Dạ. Ngoan đọc cái gì? Dạ vâng. Cô TV ơi, con bón cho cô ăn nhé. Cô tắt hết mồ hôi rồi để con lau mồ hôi cho cô. Vậy à Phúc? Dạ. Dạ. Ngoan quá. Dạ. Thôi Phúc ra bàn ngồi ăn đi để cô làm tiếp nhé. Dạ vâng.
Cô ơi, phải làm bếp lò của mình xong rồi đấy. Dạ. Giờ cô sẽ sang bên cạnh này để làm mặt bàn nhé. Dạ vâng. Cô Thư Vi ơi, mình làm cái này để làm gì thế cô? Cô làm này để tí nữa mình đổ bê tông nữa chắc cô ạ. Dạ. Không bao giờ cô đã chịu đi. Đây, để cô bắt kẹp. Đây. Rồi không cần lấy nữa đâu. Dạ vâng. Xong. Để cô bắt nhé. Dạ. Cô sẽ để bên đây nhé cô Mít. Cô Thư Vi ơi, đây con đã hết rồi. Cũng là cô được nhé. Dạ. Cô Phan cho khoảng một lát nữa cô sẽ lấy gạch lát lên để cho nó sạch cô ạ. Dạ. Gần được rồi đấy cô ạ. Đây. Cô Thư Vi ơi, mình làm sắp xong chưa ạ? Các con ngồi, bây giờ cô đặt gạch lên nhé. Dạ vâng. Cô Thư Vi ơi, con làm còn một tí nữa là xong rồi ạ. Dạ. Vậy là xong rồi đấy cô ạ. Dạ. Sau này cô cháu mình sẽ chế biến món ăn ở khu vực này đấy. Dạ vâng. Rồi cô cháu mình đi ra đằng kia để làm việc tiếp nhé. Dạ. Ra đây với cô nào. Dạ vâng. Cô cháu mình để cây này ở đây xong là để cô đi lấy chậu về trồng nhé. Dạ vâng. Cô ở đây đợi cô nhé. Dạ. Cái này của cô Thư Vi có hoa rồi nè. Ngon nở đẹp thật. Cô ơi, mình sẽ dùng chậu này để trồng hoa Phúc ạ. Dạ. Cô Thư Vi ơi, hoa này nở đẹp quá. Hoa này bây giờ đang nở rồi Phúc ạ. Dạ. Rồi mình sẽ trồng vào chậu nhé. Dạ vâng. Cô Thư Vi ơi, mình trồng 2 cây hoa. Cô. Mình sẽ trồng 2 cây vào chậu này Phúc ạ. Dạ. Cây này cũng đẹp nhỉ. Dạ vâng. Bên này mình sẽ trồng một cây nữa. Dạ. Để cô cúc đất á. Dạ vâng. Mình sẽ trồng ở đây. Dạ. Mình lý đất này cho nó chặt gốc Phúc ạ. Dạ. Để với Phúc ạ, để cô đặt lên đây nhé. Dạ vâng. Cô Thư Vi ơi. Đẹp không Phúc? Có ạ. Cô Thư Vi ơi. Vậy là
Hoa này nở chắc sẽ đẹp lắm cô ạ. Mấy hôm nữa nó sẽ nở hoa như này này. Dạ. Rồi để mình trồng chậu nữa nhá. Dạ vâng. Đây Phúc lấy cây hoa này cho cô nào. Đấy đúng rồi. Cây này rồi. Trồng cây này nhá. Con mới cho cô trồng. Đây thì cô lấy cái cốt bé này cô trồng. Cô Thiên Vi ơi, con trồng hoa vào nhé. Từ từ để cô cốt cái đất này cho nó Dạ. được ạ. Cây này là chậu này mình sẽ trồng mấy cây liền Phúc ạ. Dạ. Cô Thiên Vi. Trồng cây này xong rồi nhé. Dạ vâng. Tránh ra là con tránh ra. Dạ. Cô sẽ cắm thêm cây để cho ga đổ hoa này. Cây hoa này. Dạ. Cô Thiên Vi ơi, để con giúp cô ạ. Ở bên cô nhá. Vâng. Được rồi Phúc ạ. Được. Dạ. Cho đi đây xong rồi lát nữa mình sẽ tưới nước nhá. Dạ vâng. Rồi thì cô lên nào. Dạ. Lát nữa mình tưới nước thì nó sẽ tươi lại Phúc ạ. Dạ. Dạ. Cô cháu mình mang hai cây hoa này vào trong bếp trồng lên mâm nhé. Dạ vâng. Cầm vào đây giúp cô nào. Dạ. Đây có mát nhá. Dạ vâng. Cái này đẹp quá này. Dạ. Cô Thiên Vi ơi, vậy là chậu này thì cây y này nở hoa chắc sẽ đẹp lắm. Để cô trồng thêm một cây nữa vào chậu này nhé. Dạ. Chậu này mình cũng sẽ trồng 2 cây. Dạ vâng. Cô trồng thêm cây này nữa đấy. Dạ. Cô cầm cho cô nào. Dạ vâng. Cô trồng tiếp nhé. Rồi Phúc đặt vào giúp cô nào. Dạ. Đấy. Rồi mình đổ đất vào nhé. Dạ vâng. Chậu này đẹp không Phúc? Có ạ. Phúc có thích xung quanh nhà nhiều hoa như thế này không? Có ạ. Mình lên Phúc ạ. Thì cô cháu mình bên ra thùng này luôn nhá. Vâng. Rồi để cô sang bên. Để cô đi lấy thêm hoa về đặt xuống cây Phúc ạ. Dạ. Cây này trồng sẽ để Phúc ạ. Dạ. Cô Thiên Vi ơi, đây có nhiều cây chim nữa này. Dạ. Rồi Phúc ạ. Cô đi lấy hoa về đặt vào bên kia nhé. Dạ vâng. Mình sẽ xếp 2 chậu nữa ở bên kia. Dạ. Cô Thiên Vi ơi, để con giúp cô. Mình để Phúc lên đây hộ cô một chậu nào. Dạ. Cô Thiên Vi ơi, con sẽ để đây nhé. Đấy, chậu đấy ở để đấy. Chậu này để đây. Cô Thiên Vi ơi, đây rồi. Thì cô đặt lại nhá. Dạ. Chắc rồi Phúc ạ. Dạ. Xem chậu của Phúc ạ. Dạ vâng. Xong hết rồi đấy Phúc ạ. Dạ. Giờ hai cô cháu mình đi lấy nước về tưới cho cây nhé. Dạ vâng. Đi, cô cháu mình ra kia lấy nước tưới nhá. Dạ vâng.
mình sẽ đi lấp lên bóng phần trí nhá. Dạ vâng. Lên lên. Ở đây tống giúp cô nhá. Dạ vâng. Cô sẽ trèo lên để mắc lên mái. Dạ. Cô Thiên Vi ơi, cô phải nhanh nhé, con thấy mấy điểm nắng. Cô làm được không ạ? Không sao Dạ đâu. vâng. Cô làm một tẹo làm xong rồi. Dạ. Các bạn cô xuống nhé. Dạ vâng. Đây cô cấm giúp cô nhé. Dạ vâng. Cô sẽ kéo lên trên này. Dạ. Các bạn không sẽ ạ. Cô xong hết rồi đấy cô ạ. Dạ. Rồi cô cháu mình nước than rồi sẽ đi hái rau nấu ăn nhé. Dạ vâng. Con của cô. Cô vào đây cô ạ. Dạ. Cô Thiên Vi Tối nay bật đèn chắc là đẹp lắm đấy cô ạ. Dạ, cô Thiên Vi ơi, vậy là mình sẽ đi hái rau cho cô Thiên Vi. Để cô bật đèn thử nhá không nhá. Dạ. Ôi, cô Thiên Vi ơi, đẹp quá đi. Sáng như là đẹp quá. Rồi mình đi hái rau đã, lát nữa mình lên về đóng trên nhà không? Dạ vâng. Ôi trời bắt đầu mưa rồi. Dạ. Cô cháu mình hái thêm một ít rau rồi nữa rồi về thôi. Dạ vâng. Cô Thiên Vi ơi, sao mấy hôm trước mình chờ, bây giờ đã ăn được rồi cô Thiên Vi à. Cô đang ăn rau tốt thật đấy. Tối nay cô cháu mình sẽ ăn rau muống nhá. Dạ vâng.
đi lên nhà mà không ướt đấy. Dạ vâng. Rồi đưa tủ lên để cô cầm nhé. Dạ vâng. Thầy Tháo xuống ơi, xuống không? Nhà đâu ở đây nhá. Dạ vâng. Ngon không ạ? Con giúp cô ạ. Cô đặt đây hay cô cháu mình nhé nhá. Dạ. Các bạn này. Đặt cái này nhé. Dạ vâng. Anh lo mà ăn được này. Cô làm đi. Rồi, rồi đó. Rồi nhé. Phúc thích ăn rau xào hay rau luộc để lát cô sẽ nấu cho Phúc ăn. Con sẽ ăn rau luộc cô Thiên Vi ạ. Để lát nữa cô sẽ luộc rau này nhá Phúc nhá. Dạ vâng. May là mình làm xong rồi trời mới đổ mưa đấy Phúc ạ. Dạ. Mùa này mưa thì nên là rau non lắm Phúc ạ. Dạ vâng. Tối nay cô sẽ rán thêm cả trứng nữa Phúc ạ. Dạ. Trứng hôm trước bà cho vẫn còn. Tối nay cô cháu mình sẽ nấu ăn nhé. Dạ vâng. Hôm nay hai cô cháu mình lắp thêm bóng này nhìn sáng và đẹp hơn nhiều Phúc nhỉ? Dạ. Cô ơi, chuối, con nợ mình để bây giờ đã chín rồi nè, cô Thiên Vi. Lát nữa hai cô cháu mình cùng nhau ăn nhé. Dạ vâng. Trứng này ngọt lắm Phúc ạ. Dạ. Gần hết rồi Phúc ạ. Dạ. Trứng này rửa sạch rồi sẽ mang vào luộc. Dạ vâng. Phúc ở đây là cô nhé, cô đi rửa rau nhé. Dạ vâng. Phúc ở đây thôi không mà. Ở đây mưa đấy Phúc ạ. Dạ. Cô Thiên Vi ơi, cô rửa rau nhanh lên, không thì ớt hết đấy. Cô rửa một lát là xong thôi, Phúc ở đấy đợi cô nhá. Dạ vâng. Cô Thiên Vi ơi, cô rửa rau xong rồi. Cô rửa xong rồi, đợi nước sôi cô cháu mình cho vào luộc nhé. Dạ vâng. Cô bật sôi đấy cô ạ. Dạ. Cô để ghế cho cô ngồi đây để cô nhé. Dạ vâng. Cô ngồi đây. Nước sôi rồi Phúc ạ. Rồi cô sẽ lấy rau để luộc nhé. Dạ vâng. Phúc đói chưa? Con đói rồi ạ. Đợi cô nấu một lát nữa hai cô cháu mình ăn thôi. Dạ vâng. Cô làm rau. Luộc một tẹo là trứng Phúc ạ. Rau luộc nhanh mà. Dạ vâng.
rồi Phúc ạ. Cô bắn xuống nhé Phúc nhé. Dạ vâng. Vàng vàng. Vàng vàng. Vàng vàng. Mình trộn đều lên giá nó sẽ ngon hơn Phúc ạ. Dạ vâng. Được rồi đấy Phúc ạ. Dạ. Rồi cô sẽ bắt chảo lên rán nhé. Dạ vâng. Gần chín rồi đấy, Phúc lấy đĩa giúp cô nhé. Dạ vâng. Cô hỏi lấy cái này cho cô. Bắt rán nhé. Dạ vâng. Dạ. Để cô bớt ra Phúc ạ. Dạ. Cái kia được là xong rồi. Giờ cô bớt ra và hai đứa cháu mình ăn nhé. Dạ vâng. Nhìn hấp dẫn quá không nhỉ? Dạ. Mang vào đây. Rồi, chín hết rồi, giờ cô cháu mình ăn cơm nhé. Dạ. Cô lấy cơm nhé Phúc nhé. Dạ vâng. Nước của cô đây. Lấy hai đứa cháu mình ăn thôi. Dạ vâng. Xong rồi cô đi ăn cơm. Phúc ăn đi. Dạ vâng. Phúc lấy cơm không là Phúc cũng sẽ ăn. Dạ. Cô đi rau ngon quá. Rau luộc ngon đúng không Phúc? Dạ. Chắc là tối nay trời sẽ mưa to làm lấy chậm Phúc ạ. Dạ. Cô gắp trứng cho Phúc nhé. Dạ vâng. Cô ăn thử xem trứng cô rán ngon không? Dạ vâng. Ngon không Phúc? Dạ. Ngon lắm cô đi ra. Phúc ăn nhiều vào nhé. Dạ vâng. Rau bổ
giống này nhà mình trồng được nên là ngon Phúc ạ. Dạ. Tôi sợ bị họ không hết đâu đấy. Ăn đi. Dạ vâng. Hôm nay hai cô cháu mình sẽ ăn hết chỗ này nhá. Dạ. Ăn đi. Dạ vâng. Cô Thiên Nhi ơi, cảm ơn cô vì đã nấu ăn ngon, đồ ăn ngon cho con ăn. Nếu Phúc ngoan thì ngày nào cô cũng sẽ nấu đồ ăn ngon cho Phúc nhá. Dạ vâng. Chúng ta không miếng trứng nữa này. Dạ. Ăn đi. Dạ vâng. Cô Thiên Nhi ơi, con hết rồi, cô cho con xin một bát nha. Rồi để cô lấy thêm cho Phúc nhé. Dạ. Ăn cơm của Phúc đây. Ăn bát này lại phải ăn thêm bát nữa nhá. Dạ vâng. Ăn nhiều thì mới khỏe, mới đi cùng cô đi thu hoạch được. Dạ. Nó Phúc ơi, cô bảo này. Thế Phúc còn muốn đi học không? Con có, cô Thiên Nhi ạ. Vậy hôm nào cô sẽ dạy Phúc học bảng chữ cái trước. Rồi khi hết mùa hè cô sẽ đưa Phúc đến trường học cùng các bạn nhé. Dạ vâng. Hôm nào cô sẽ đóng cho Phúc một cái bàn học. Dạ. Rồi cô sẽ dạy Phúc học nhé. Dạ vâng ạ. Cô Thiên Nhi ơi, dạ con đi học thì con vui lắm cô Thiên Nhi ạ. Hàng ngày con thấy các bạn đi học, con thấy vui lắm. Để các bạn đi học Phúc thích lắm đúng không? Dạ vâng. Sau này ở với cô thì chắc chắn là cô sẽ cho Phúc đi học nhé. Dạ vâng ạ. Bây giờ đang là mùa hè, trường học người đang nghỉ hết rồi. Dạ. Hết mùa hè này thì cô sẽ đưa Phúc đến trường. Dạ vâng. Bây giờ Phúc ăn đi. Dạ. Cô ăn trứng tiếp nhé, có gắp thôi. Dạ. Con xin con chơi đi. Dạ vâng. Dạ vâng ạ.
để cô với Phúc ra kia chọn xem chỗ nào có quả già thì cô cháu mình thu hoạch nhé. Dạ. Những quả này còn hơi non Phúc ạ. Dạ. Các cháu mình ra kia xem. Vâng. Quả. Dạ. Phúc nhìn thấy những quả này bao giờ chưa? Chưa ạ. Em Phúc qua đây Phúc. Phúc ơi, đằng kia có một quả màu trắng ấy. Dạ. Lên phần trắng thì là già đấy. Dạ. Thơm lắm Phúc ạ. Quả này thơm quá. Phúc ngửi thử này thơm không? Cô thương ơi, quả này thơm quá. Để Phúc Quả coi này tốt thật nhỉ. để các bạn thử nhé. Vâng. Cô cất vào gùi xong hai cô cháu mình lại đi hái tiếp nhá. Dạ. Mình toàn kia đi cô ạ. Dạ. Cần giúp cô ạ. Thôi nó hơi nặng Phúc ạ, để Phúc cầm nhé. Dạ. Thì con cháu mình mang ra gùi thôi. Vâng. Ra gùi xong là sẽ đi hái tiếp nhé. Dạ. Đi thu hoạch với cô vui không? Có ạ. Tôi sẽ mang gùi ra kia để tìm hạt già để hái nhé. Dạ. Kia có. Dạ. Cô thương ơi, những quả còn tay này có ăn được không ạ? Được mà Phúc quả này cũng được. Cô hái quả này. Đây có một quả nữa. Quả này cũng hơi non Phúc ạ. Mình ra đằng kia. Chỗ kia cô thấy có nhiều không? Cô cháu mình ra kia hái tiếp nhé. Dạ. Cô có thích đi thu hoạch với cô không? Có. Cô thương ơi, quả kia nhiều quả lá. Đếm xem chúng ta được mấy quả già này. 1, 2, 3, 4. Đúng rồi, ở đây có 4 quả đấy. Cô cháu mình đặt gùi xuống để hái chỗ này nữa nhé. Dạ. Hái quả này chưa này cô ơi? Dạ. Quả này đẹp quá. Cô sẽ hái hai quả này nhé Phúc nhé. Dạ. Phúc ơi, để cô cho vào gùi nào. Dạ. Phúc đang chơi cái gì đấy? Dạ. Em chơi quả này. Còn hai quả nữa là đầy gùi rồi đấy Phúc ạ. Dạ. Mình thu hoạch đầy gùi xong mình lại mang ra chợ bán nhé. Dạ. Thôi thôi để cô đi hái. Vâng.
Đây xong chưa? Xong rồi á. Anh nghe. Anh ơi, anh cho người nhờ đây một lát nhá. Em ngồi đi. Anh có mình ngồi đây nhá. Ôi, không có bí đi ạ? Đi ra cháu. Vâng ạ. Bí này ngon lắm cô ạ. Còn có không có. Cô chọn còn nào? Kia đi ạ. Cô ơi mua bí ạ. Cô ơi, cô mua bí giúp cháu đi ạ. Mỗi quả bao nhiêu tiền? Quả to thì 30, quả bé khoảng 10.000 thôi ạ. Bán cho tôi 2 quả. Bà ơi, bà mua bí đi ạ. Bí này cô Trương Phi vừa hái tươi lắm ạ. Bà mua Bán giúp cho bà cháu. 2 quả. Cô mua giúp cháu 2 quả nhé. Để cháu lấy ép túi ạ. Cô ơi, quả này của cô 30.000 ạ. Cô kể tiền. Bán cho cô 2 quả này. Quả này già ngon lắm. Cảm ơn cô nhé. Bí này ngon nhỉ? Vâng, thơm lắm cô ạ. Cô chào ạ. Đây để chào. Hai mẹ con nhá, con đi đây. Vâng. Quả này là 60.000. Cô dùng Nói chung là cái mận này để hay nó còn ngọt hơn cái lúc mình vừa lấy về, nó không có cái độ chát chát này. Xin cô ạ. Cảm ơn cô nhé. Cô cảm ơn bà đi con. Con cảm ơn bà. Ok. Ngoan quá. Cô ơi, cô mua bí giúp cháu đi ạ. Bí bán thế nào đâu? Quả bé này thì 10.000, quả to thì 30.000 cô ạ. Quả to. Bí này mang về nấu canh ngon lắm đấy cô ạ. Vâng. Thơm lắm cô ạ. Có cô 30.000. Đợi cháu bảo lại. Cô ơi, cháu gửi lại cô ạ. Cháu cảm ơn cô ạ. Cô về nhé, cảm ơn cô ạ. Mua bí này à, bán bí này à? Vâng, em bán bí anh ạ. Bán như nào đấy? Em bán 30.000, quả bé này 10.000. Thế anh ấy để đón nhé. Vâng. Cho anh đi. Bí này thơm lắm nhỉ. Vâng. Vậy nha. Dạ, con chào chú ạ. Cô Trương Vi ơi, vậy là mình sắp bán hết bí rồi. Mình bán quả này nữa là hết rồi Phúc ạ. Dạ, Quả bé này tí nữa chắc là cô cháu mình mang về xong rồi tối nay hay cô cháu mình ăn. dạ. Bí này bán là này. Chú ơi, mua bí này đi. Bí này ngon lắm. Cảm ơn anh nhé. Con cảm ơn chú ạ. Cô Trương Vi ơi, vậy là mình bán hết rồi. Con quả này mình sẽ mang về ăn nhé. Dạ. Vâng. Đây để cô kẹp ở đây. Cô cứ thử nhé. Dạ.
thì cô cháu mình đi mua một ít thức ăn về để cô cháu mình ăn. Anh ơi, cảm ơn anh về đây ạ. Cháu cảm ơn chú ạ. Vâng. Mua với xương cái thịt nào cháu ơi. Cô bán cho cháu một xương. Đấy là nhớ như nhau này. Cháu cũng mạnh của cháu. 35.000 cháu. Có cái này không? Đây của cái đây. Ôi cháu gửi cô ạ. Xin nhá. Ôi không cho vào ngồi giúp cô. Về đây cô ơi. Được không? Của cô nhá. Cô ạ. Cảm ơn nhá. Không có muốn mình nữa. Trời ơi, bao nhiêu tiền một cốc không đấy ạ? Chị đi nhé. Vâng. Khát nước không? Dạ. Đợi một lát cô kia cô sẽ đừng có ba. Dạ. Đây của em ấy. Đây con. Xin nhé. Nước miếng này ngọt nhỉ? Vâng. Cô Trung Chi ơi, nước miếng này ngọt quá. Ngon nhỉ không nhỉ? Dạ. Ngon đi. Mình cũng qua cái nhà bằng của Văn Thiên View xem nó có ổn không. Hôm nay mày đừng để tao gặp mày ở đây, nhưng mày không yên với tao đấy. Mình sẽ phải nghĩ là cách khác, chứ bây giờ mà mình lên mình trực tiếp bà tìm Môn Thiên Vi, bà sẽ giấu vì bà rất thương Môn Thiên Vi. Thôi mình cứ lên mình chơi với bà rồi mình sẽ tìm cách để bà chỉ ra cho mình
ơi. Bà ơi, bà nhà bà ơi. Bà ơi. Bà ơi. Ơi, ai đây? Bà. Cháu chồng Thiên Vi đây bà. Cháu đến đây làm gì? Con tiện qua đây thì con lên bà chơi. Dạo này bà khỏe không bà? Bạn bình thường thôi. Bà ơi bà. Thế Thiên Vi đâu rồi bà? Sao lại hỏi bà về Thiên Vi? Thiên Vi là vợ của cháu, vợ chồng cháu đi đâu, ai đi đâu phải biết chứ. Cô ấy nói với con là cô ấy về thăm bà. Thế Thiên Vi đâu rồi ạ? Có thấy nó đến đây đâu? Chắc là cháu cũng chẳng giấu gì bà. Đấy thì là hôm mà Thiên Vi xuất ngũ trở về thì cô ấy cũng có hiểu nhầm cháu chút chuyện. Thì cô ấy bỏ đi thì cháu hôm nay qua trước tiên là thăm bà, xong là xem Thiên Vi có ở đây không thì để cháu xin lỗi rồi đón cô ấy về ạ. À, không thấy Thiên Vi nó về đây đâu. Thế cháu ngồi đây để bà cho nó cúng nhé. Vâng bà. Chắc là bà ấy biết chuyện mình với con Thiên Vi rồi. Chắc chắn là con Thiên Vi nó sẽ về đấy. Mà bà lại giấu mình. Mình chắc chắn con Thiên Vi nó ở đây rồi. Vì tiền mình đã lấy hết rồi. Nó không còn chỗ nào đi cả. Mình phải tìm cách nói thật khéo để cho bà chỉ ra chỗ con Thiên Vi. Cháu uống nước đi. Vâng, cháu xin bà. Cháu mời bà uống nước ạ. Cháu uống nước đi. Thế hai đứa có chuyện gì mà Thiên Vi nó phải bỏ đi? Cũng chẳng có chuyện gì đâu bà. Thì cô ấy chỉ hiểu nhầm cháu chút chuyện thôi. Mà cô ấy có ở đây không hả bà? Không, bà không thấy nó ở đây đâu. Bà thấy họ nghe nói bảo là Thiên Vi thì đi lính, còn cháu ở nhà thì bồ bịch cưới vợ, còn có cả con riêng nữa phải không? Sao bà lại nghe ai nói? Cháu làm gì có chuyện đấy đâu bà. Cháu vẫn rất tốt chứ cháu không có chuyện đấy đâu bà. Bà nghe ai nói vậy ạ? Bà thấy họ đồn thổi như thế đấy. Người ta cứ đồn thổi xấu về cháu chứ thật ra là cháu rất thương Thiên Vi, không có chuyện đấy đâu bà. Đấy chỉ là người ta đồn thổi vậy thôi. Chứ còn thật ra Thiên Vi cũng đi phục vụ cho đất nước. 10 năm nay cháu ở nhà cháu vẫn lo toan chăm sóc nhà cửa. Chứ không có chuyện là cháu phản bội Thiên Vi đâu bà. 10 năm nay cháu chờ Thiên Vi trở về để đoàn tụ. Chứ không có chuyện là cháu đuổi cô đấy đi đâu bà. Thiên Vi nó không đến đây đâu. Biết nó đi đâu thì cháu đi mà tìm. Thế cháu thấy mọi người bảo là Thiên Vi về đây ở với bà mà. Thế Thiên Vi đâu rồi bà cho cháu gặp Thiên Vi đi ạ. Bà không thấy Thiên Vi nó về đây đâu. Nhưng cái chuyện mà cháu có vợ hai với lại có con riêng thì có thật không? Cháu cứ nói thật với bà đi. Không có chuyện đấy đâu bà. Thế có phải Thiên Vi về đây nói chuyện với bà không ạ? Thế Thiên Vi đâu rồi bà gọi Thiên Vi cho cháu gặp cô ấy đi. Chứ chuyện không có như vậy đâu bà. Phải Thiên Vi ở đây không bà? Thiên Vi! Thiên Vi ơi! Em đâu, ra đây nói chuyện với anh, Thiên Vi! Thiên Vi! Bà đã bảo nó không ở đây rồi. Phải tìm nó làm gì nữa. Thế Thiên Vi ở đâu? Bà giấu Thiên Vi ở đâu rồi? Bà không giấu ở đâu cả. Bà gọi Thiên Vi ra gặp cháu đi bà ơi. Bà đã bảo rồi Thiên Vi nó không ở đây. Cháu chắc chắn Thiên Vi ở đây. Chứ cô đấy còn chỗ nào để đi nữa đâu. Bà bảo Thiên Vi ra gặp cháu đi ạ. Tôi đã bảo là Thiên Vi không ở đây rồi. Cậu đi chỗ khác mà tìm đi. Thiên Vi! Thiên Vi! Em ở đâu, ra đây nói chuyện với anh. Thiên Vi! Bà gọi Thiên Vi ra đây đi bà. Thiên Vi! Thiên Vi ơi! Thiên Vi! Bà đã bảo rồi. Thiên Vi không ở đây, cháu đi chỗ Bà ơi, khác. bà cho cháu gặp Thiên Vi đi bà. Nó không ở đây là nó không ở đây. Đi chỗ khác mà tìm.
cháu đã phản bội nó rồi, không chỉ ngồi ở đây nữa, đi tìm chỗ khác đi. Thiên Vi ra gặp anh ấy Thiên Vi. Bà đã bảo rồi, nó không ở đây, Thiên Vi không ở đây, phản bội nó rồi. Thiên Vi ơi, ra gặp anh đi Thiên Vi. Đi chỗ khác. Bà ơi, bà cho cháu gặp cô đấy bà. Cháu bảo nó không Bà ở cho đây cháu mà gặp lại Thiên Vi đi ạ. nó không ở đây rồi tìm cái gì, chờ cái gì nữa. Để cháu xin lỗi cô đấy chứ cô ấy hiểu nhầm cháu, bà cho cháu gặp Thiên Vi đi. Nhưng mà nó không ở đây. Thiên Vi ơi, Thiên Vi. Thôi, Thiên Vi nó không ở đây đâu, cháu đi về đi. Đi về đi. Bà cho cháu gặp Thiên Vi đi bà. Thiên Vi không ở đây đâu, đi về đi. Bà, Thiên Vi. Thiên Vi. Mình chắc chắn con Thiên Vi nó ở đây. Mình sẽ không để cho bà già và con Thiên Vi yên được đâu. Mình sẽ còn quay lại tìm. Không phải đây ngồi đợi cô mang gùi lên nhạc đã nhé. Dạ vâng ạ. Vào một cửa nhà cái gùi đã. Dạ vâng. Dạ vâng. Bạn lát cho nó cuối không ăn nhé. Dạ. Để chuối cũng ăn. Dạ vâng. Dạ. Cho nó ăn nhé. Dạ vâng. Chuối ngon không Phúc? Dạ. Chuối này mà dán bánh thì chắc là sẽ ngon lắm đây. Dạ. Thôi cô cháu mình nghỉ một lát. Mình sẽ chuẩn bị gỗ để làm kệ ở đây Phúc ạ. Dạ vâng. Làm một cái giá kệ ở đằng sau này rồi thì để đồ không ạ. Dạ. Cô nhìn cây hoa đấy Phúc này. Dạ. Kia nó nở nhiều hoa quá. Dạ vâng.
đây chơi nhé, để cô đi lấy gỗ để về nhà nhé. Vâng. Con đi về rồi ạ. Cô lấy chơi thôi nhé. Con đi ơi. Có phải con đi gì không? Không không ạ. Cái này hơi nặng thế nên là cô tự làm được rồi. Dạ vâng. Cô xếp cho họ vào đây xong rồi đấy làm được nhé. Dạ. Này là cũng làm đủ rồi đấy các bạn. Dạ vâng. Bây giờ tôi vào này các bạn. Dạ vâng ạ. Em có thể cầm giống tay kia giúp tôi. Ôi được rồi. Để cô lên trên nào. Cô bỏ ra làm không? Cô cần con nước không? Không cần đâu cô ạ. Dạ. Cô vào tấm ván này cô ạ. Dạ. Để con giúp con. Cái này rất là vừa rồi đấy. Dạ. Tấm này cho cô trước nhé. Dạ vâng ạ.
Vâng ạ. Đừng đấy cô ạ. Dạ. Cô Thục đi lên nhà chơi đi để cô làm nốt nhé. Dạ vâng ạ. Đi lên nhà xong rồi lấy đồ chơi ra chơi nhé. Dạ vâng. Đi đi.
cháu xong chiếc kệ rồi. Mình sẽ gọi Phúc xuống đây. Hai cô cháu cùng nhau xếp đồ lên. Chắc thằng bé sẽ vui lắm đây. Phúc ơi! Dạ. Cô làm xong rồi này, Phúc cảm ơn cô xuống đây với cô. Dạ vâng ạ. Bây giờ Phúc sẽ để ô tô. Để ô tô ở căn nào cũng phải đâm đến cái tầng này nhé. Đây thì cô để bên này à? Này vừa để Phúc để luôn. Thế xong sẽ cắt lên đây nhá. Dạ vâng. Cắt lên đường mạch. Cô Thương Vi ơi, cô giỏi quá. Cái gì cô cũng làm được. Sau này Phúc lớn lên, Phúc lớn như cô thì Phúc cũng sẽ biết làm hết Phúc ạ. Dạ vâng. Bây giờ Phúc chơi đây, cô sẽ đi lên nhà để dọn đồ xuống đây nhá. Dạ vâng ạ. Để cô đi lấy đồ xuống, để hai cô cháu Dạ. mình cùng nhau xếp. Dạ vâng. Thích quá, từ giờ mình có chỗ để ô tô và máy xúc rồi. Dạo này thì mình sẽ để ở đây. Phúc ơi, Dạ. cái hộp này ngày trước cô còn ở trong quân ngũ cô dùng để đựng lương khô đấy. Dạ vâng ạ. Bên trong này đựng được rất là nhiều lương khô. Dạ. Con lên đây nhá. Dạ vâng. Cái này con sẽ để ở đây. Được, để đấy Phúc luôn. Dạ. Cô ơi, cái này để đâu ạ? Để cô xếp lên cao nhé. Dạ. Để bên này được luôn này. Dạ vâng. Mình sẽ xếp ở đây Phúc ạ. Dạ. Cái này thì con sẽ để Cái này để đây rồi. đây. Đúng không? Để đây. Cái này để đây. Cái này để kia mới được Phúc ạ. Đây. Để ở đây Phúc ạ. Dạ. Cô bê cái bình này ra đấy. Dạ vâng. Để đây được nhá. Đây. Thế là xong rồi đấy Phúc ạ. Dạ. Nhìn gọn gàng hơn nhiều rồi Phúc nhỉ? Dạ. Đây hai cô cháu mình ngồi đây nghỉ một lát đã. Dạ vâng. Thế là xong rồi đấy Phúc ạ. Dạ. Bây giờ cũng muộn rồi, hai cô cháu mình nấu ăn tối xong ngày mai cô sẽ đóng màn học cho Phúc nhá. Dạ vâng ạ. Phúc có thích không? Con có ạ. Con đi lắng cô Dương đi ạ. Vậy mình ăn tối xong mình đi ngủ rồi mai dậy hai cô cháu mình sẽ cùng nhau đóng màn học nhé. Dạ vâng.
rồi. Không giữ cái này cho cô nhé, để cô chuẩn bị đi đóng á. Dạ. Không giữ cái này giúp cô nào. Dạ. Cô đặt cái bàn lên nhé. Đấy, giữ cái này giúp cô nhé. Vâng. Bên này, để cô. Không giữ bên đấy giúp cô nhé, để cô lấy đi cô đóng nhá. Cháu giúp cô nhé. Dạ. Cô đóng thêm mấy cái đinh nữa cho chắc. Dạ. Xoay bên này sang để cô Dạ. cô đóng bên này nhé. Không giữ cho cô nhé. Dạ. Cô Thương Vi ơi, vậy là bàn của con sắp xong rồi. Để cô đóng dưới này nữa cho chắc nhé, không nhé. Dạ. Để cô đóng thêm cái này. Để cô giữ giúp cô nhé. Dạ. Dạ. Để cô đóng nhé. Vâng. Để cô dựng lên nắm cho dễ nhé Phúc. Dạ. Để cháu giữ cho cô. Giữ cho cô nhé. Dạ. Cháu sắp có bàn mới để học rồi. Cô đóng xong rồi đấy cô ạ. Dạ. Phủ cho sạch sẽ không mình mang vào nhà nhé. Dạ. Cô ngồi thử xem nào. Khoanh tay lên bàn xem nào. Đúng rồi. Cô Thương Vi ơi, cháu thích lắng nghe. Thế giờ cô mang vào nhà rồi cô sẽ dạy Phúc học nhé. Dạ. Cô cháu mình mang vào nhà. Vâng. Phúc đi vào đi để cô bê bàn vào cho. Dạ. Mình sẽ để bàn ở đây nhá. Dạ. Đây Phúc ngồi đây chuẩn bị học nhé. Cô sẽ đi lấy một cái đinh về đóng để treo bảng chữ cái lên cho Phúc. Dạ Cô treo vâng. bảng chữ cái lên đây cho Phúc nhé.
Dạ. Thế Phúc ngồi đây. Đây còn quyển vở nữa này Phúc này. Dạ. Cô đóng đi thì cô treo bảng chữ cái lên nhá. Dạ vâng. Treo tầm này rất là vừa đẹp. Phúc ơi, cô treo tầm này được chưa Phúc? Được rồi ạ. Như này là vừa tầm rồi đấy nhỉ, có bị cao quá không? Không ạ. Thế cô đóng đi, cô treo ở đây cho Phúc nhé. Dạ. Phúc đưa giúp cô cái búa nào. Vâng. Cô để tạm đây đã nhỉ. Dạ. Được rồi đấy Phúc ạ. Dạ. Để cô treo lên nhé. Dạ. Được rồi đấy Phúc ạ. Dạ. Rồi cô sẽ dạy Phúc học nhé. Dạ. Để cuốn sách này lên đây cho gọn này. Đây là chữ A này. Dạ. Chữ A có con gà này. Á. Á. Chữ Á này Phúc này. Dạ. Chữ Á có dấu này Phúc này. Có hình cặp sách nữa này. Đọc đi, Phúc đọc chữ Á. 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 Đọc lại cho cô nào. Á. Đúng rồi. Đây là chữ ớ. Ớ. Chữ ớ có dấu mũ này. Chữ ớ. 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 Ớ có hình con gì đây? Con chim bồ câu. Đúng rồi, hình ở chữ ớ có hình con chim bồ câu. Chữ bờ. Chữ bờ. Chữ bờ. Chữ bờ. Đọc lại cho cô nào. Chữ bờ. Có hình quả gì đây? Quả bóng. Đúng rồi. Đây là chữ cờ. Chữ cờ. Đọc cho cô nào. Chữ cờ. Phúc ơi, con gì đây? Con cá. Đúng rồi, Phúc giỏi lắm. Thế Phúc còn nhớ chữ này là chữ gì không? Chữ bờ. Đúng rồi. Phúc ơi, Phúc còn nhớ đây là chữ gì không? Cô Dung Vi ơi, cháu quên mất rồi. Đây là chữ ớ. Chữ ớ. Đúng rồi, đây là chữ ớ Phúc ạ. Dạ. Chữ ớ có hình con chim bồ câu. Dạ. Đây là chữ G. Phúc đọc cho cô nào. Chữ G. Đọc lại. Chữ G. Chữ G có hình con Gấu. Đúng rồi, chữ H có hình con gấu. Đây là chữ H. Chữ H. Chữ H. Đúng rồi, chữ H có hình bông hoa hồng. Chữ H có hình bông hoa hồng. Đúng rồi. Đây là chữ Y. Chữ Y. Đây là chữ Y ngắn đấy Phúc ạ. Chữ Dạ. Y ngắn này, chữ Y ngắn có một dấu ở bên trên này. Y ngắn, chữ Y. Y. Chữ Y có hình Con chim. Đúng rồi, thì bây giờ Phúc đọc lại từ đầu cho cô nhé. Hôm nay mình sẽ học đến chữ Y thôi. Dạ. Phúc ơi, Phúc đọc cho cô chữ này nào. Chữ A. Đúng rồi, chữ này. Chữ Á. Chữ này nào. Chữ. Chữ gì đây Phúc? Chữ Ú. À đúng rồi, cô cứ tưởng là Phúc quên rồi đấy. Chữ này nào. Chữ Bờ. Đúng rồi. Tiếp chữ này nào. Chữ Cờ. Đúng rồi. Thế bây giờ cô sẽ chỉ lẫn lộn nhá, xem Phúc còn nhớ không nhá. Dạ. Đây là chữ Chữ E. sai rồi, đây là chữ G. Chữ G có hình con gấu. Chữ G có hình con gấu. Đúng rồi, thì bây giờ cô đưa cây cho Phúc tự chỉ rồi tự đọc nhá. Dạ. Thì Phúc chỉ đi. Đây là chữ Á. Đúng rồi. Đây là chữ E. Đúng rồi. À. Cô Thiên Vi ơi, con quên chữ này rồi. Chữ này là chữ E Phúc ạ. Chữ Dạ. E. E. Rồi Phúc đọc tiếp đi con. Chữ E. Chữ E. Đúng rồi. Chữ G. Chữ chữ Y. Rồi mình sẽ đọc lại từ đầu nhá. Dạ. Cô nào. A. Á. Ố. Đúng rồi, Phúc giỏi lắm. Cô bảo này, Dạ. hôm nay cô sẽ dạy Phúc chữ cái, xong là hôm sau cô sẽ dạy Phúc viết chữ nhá. Dạ.
Hôm sau mình sẽ lấy vở và mình sẽ bắt đầu viết từng chữ một. Dạ. Phúc có thích không? Có ạ. Ở đây khi nào mà hết mùa hè mà các bạn đi học thì cô cũng sẽ cho Phúc đi học. Dạ. Phúc có thích đi học không con? Có ạ. Rồi, thế thì hết mùa hè này cô sẽ cho Phúc đi học nhé. Dạ. Thì bây giờ Phúc học tiếp đi. Vâng. Bờ. Cờ. Đơ. Đờ. E. E. Đúng rồi. Cờ. Phúc ơi, cô bảo này, khi nào mà cô đi làm hay là Phúc quên ý thì Phúc mở lên đây nhá. Vâng. Phúc sẽ mở chỗ này lên. Đấy. Khi nào Phúc muốn đọc chữ này thì Phúc ấn vào đây. Dạ. Phúc nhớ không? Dạ. Đây, ví dụ như chữ này thì Phúc sẽ ấn vào đây. Đấy, Phúc ấn vào ở đấy để học nhé. Vâng. Ấn thử xem nào. Ba. Vui không? Có ạ. Ở đấy, thế Phúc ấn thử tiếp đi, đưa cây cho cô nào. Vâng. Đây, đây, đây. Bờ. Đúng rồi. A. Á. Ớ. Bơ. Cơ. Dơ. Còn. Đơ. A. Á. Ớ. Chữ này mình quên rồi. Cờ. Giờ. E. Đờ. G. E. H. I. Ở đây có rất nhiều vườn. Mình sẽ thu hoạch một ít và mang ra chợ bán.
đây to quá. Mình thu hoạch mang ra chợ bán cho mọi người thích lắm đây. Bác ơi, bà không được
Cảm ơn bà. Cái việc này bà làm từ bé rồi. Dạ. Cái quá rồi đấy. Bé bà đã thích làm. Như bà thời xưa, thời các cụ với thời bà ngày xưa toàn phải khâu vá, tự cắt lấy quần áo, tự khâu vá. Làm gì tiện như bây giờ ra chợ là có đâu. Dạ. Bà ơi, để con giúp bà khâu. Cháu không biết làm đâu, việc này bà mới biết làm. Cháu làm gì làm được việc này. Hôm nào bà may cho Phúc một bộ quần áo mới nhá. Phúc có thích không? Con có ạ. Ha ha. Con thích lắm bà. Thích thì bà may cho. Dạ vâng. Dầu này cũng đẹp đâu. Bà chỉ cái này nó còn. Cái lên ta còn mua không ta chỉ kể. Ba 4 cân. Cái củ nôi đấy là ăn đến nhiều ấy. Rất quá. Bác chuyển cân cháu. Cân đã cho cô. Đi về bà thấy là con nhìn cái này. Đấy, họ lên 4 cân cơ mà. Ui bạn. Đi đây. Phải đánh nhiều. Đấy ổ ấy. Nhiều thì mình mua cho. Bà bán nào? Bao nhiêu được bà? 40.000. Cho bà thêm một. Để cửa biếng bà cầm. Cầm cho bà này. Làm cái phần to này. Anh vào mà mua phải tao. Cái túi nữa. Em lấy đâu? Con này. Cái mấy ông cháu à hả? Mỗi một người đi bán để quay thôi thì. Có bao nhiêu tiền? Con đừng ra đây để yên là bà trả tiền không có xe đấy. Bao nhiêu tiền? Hết rồi. Con ơi. Thuốc đấy đây ngon đến thế này. Có cặp đây. Mua chè đã. Mua cho. Mua ngàn đô thôi. Đâu về đây này. Về đâu đây?
Bà ơi, cháu về rồi đấy ạ. À, con Thương Vi về rồi. Cháu đi chợ về rồi à? Dạ vâng, cháu đi chợ về rồi bà. Ngồi xuống đi, không ngồi đây với bà. Bà không quần áo à bà? Ừ, mà không quần áo. Mắt cả tinh ra đấy, bây giờ vẫn còn nhìn thấy. Mà phải đeo kính. Vâng. Thiên Vi hôm nay đi thu hoạch cái gì? Bán được hết chưa? Dạ, sáng nay cháu đi thu hoạch gừng bà. À. Cháu bán được hết rồi ạ. Mang ra ngoài chợ các bà thích lắm bà. Ừ. Các bà bảo là mang về làm gia vị. Còn có bà thì bảo là mang về để xay ra rồi ngâm chân bà. Ngâm chân tốt mà. Vâng, chắc là ngâm chân cho đỡ bị cảm ấy bà nhỉ? Cho dễ ngủ. Vâng, các bà thích lắm bà. Dạo này thì mưa nắng thất thường. Cháu đi thu hoạch thì là cứ để Phúc ở đây với bà trông cho không ngại đâu. Dạ vâng ạ. Thế hôm sau nếu mà cháu đi thu hoạch thì cháu lại mang Phúc đến chơi với bà nhé bà nhé. Ừ. Có Phúc ở với thì cũng vui hơn bà nhỉ? Ừ. Mà cháu đỡ phải mang nó đi theo, bây giờ nắng mưa, nó trẻ con bị mưa nắng mà ốm đấy. Dạ vâng. Dạo này cứ nắng một lúc là trời lại đổ mưa ngay được bà ạ. Ừ. À, cô Thương Vi ơi, bà bảo hôm nào bà may quần áo mới cho con cô Thương Vi ạ. Phúc có thích không? Con có ạ. Ừ. Thế hôm nào bà may quần áo mới cho Phúc xong cô sẽ đưa Phúc đến nhà bà lấy nhá. Dạ vâng ạ. Ừ. À bà ơi, hôm nay cháu đi chợ về cháu có mua hộp sữa biếu bà ạ. Cháu tìm hiểu thì mọi người bảo là sữa này tốt cho xương khớp lắm. Hôm trước cháu thấy bà đau lưng thế nên là cháu mua hộp sữa này về cho bà ạ. Bây giờ cháu vừa mới làm nhà ở, còn lo cuộc sống sau này nữa, làm sao mà chi tiêu tiền lại mua quà cho bà thế này thì cháu lấy tiền đâu mà sắm sửa. Dạ cũng không đáng gì đâu bà. Tại vì là cháu thấy bảo là tốt cho xương khớp thế nên là cháu mua về cho bà. Bà chịu khó uống nha bà nhé. Lần sau không phải mua cho bà nữa nhé. Dạ vâng, thế bà cứ nhận hộp sữa này cho cháu vui ạ. Rồi bà sẽ uống thường xuyên, nhưng mà lần sau không phải mua cho bà nữa nhé. Dạ vâng ạ. Thế bà chịu có uống xem là có đỡ không nha bà nhé. Ừ. Hôm nay ở ngoài chợ cháu thấy các bà nói là sữa này tốt lắm bà. Nhưng mà cháu còn phải chi tiêu nhiều thứ, mua cho bà thế này thì lấy cái gì mà chi tiêu. Không sao đâu bà. Bà ơi, bà chịu khó uống sữa cô Thương Vi mua nó nhé. Bà sẽ uống thường xuyên. Bà cảm ơn hai cô cháu nhé. Dạ vâng ạ. Mà bà ơi, thôi cũng muộn rồi bà nghỉ nấu cơm ăn đi bà. Cháu với Phúc cũng đi về ở trên trang trại đây ạ. Thế hai cô cháu đi về nhé. Dạ vâng, hôm nào cháu với Phúc lại qua thăm bà sau nhé bà nhé. Hôm nào không đi thu hoạch thì xuống bà chơi. Dạ vâng. Đi Phúc, hai cô cháu mình về đi. Dạ vâng ạ. Con chào bà, con về. Phúc về nhé. Dạ vâng. Về đây bà. Khổ thân con bé. Hôm trước thằng chồng nó bên lên tìm quấy rối, nhưng mà mình không dám nói thật. Cuộc sống bây giờ mới dần ổn định. Bây giờ mà mình nói ra cho nó biết thì chắc nó lại suy nghĩ nhiều. Thôi, để lúc nào kể lại cho nó biết sau thôi. Không biết đến bao giờ thằng chồng cũ mới để cho nó yên mới được.
nhà rồi đấy Phúc ạ. Dạ. Đây uống viên này nữa không? Phúc ơi, đây là rau mùng tơi của cô cháu mình. Chắc vài phút nữa là cô cháu mình cũng sẽ có rau ăn đấy. Dạ vâng. Cái này tốt quá này. Con đi thôi. Đâu mới hô chân một chồng. Bây giờ đã lớn nhanh như thế này rồi. Vài phút nữa là cô cháu mình sẽ nhổ uống rau cải khi ăn trước để Phúc nhỉ? Dạ. Ôi, con đi rồi thì chưa có con sâu to quá kìa. Ui giời, ui con sâu kìa. Ừ. Kệ nó Phúc ạ. Dạ. Rau nhà mình không phun thuốc sâu, thế nên là có sâu nó về nó ăn đấy. Dạ vâng ạ. Cái này nữa nhỉ? Dạ. Con sâu kia to quá kìa. Dạ. Nhưng con cháu mình lên núi trên kia xem có con nào không? Dạ vâng. Mình lên luống này xem này. Dạ. Đi Phúc ơi, mình đi lên nhà thôi. Cô cháu mình lên nhà làm gì không nhỉ? Đợi cô mở cửa nữa nhé. Dạ vâng ạ. Cô hôm nay cô đi chợ cô mua gói bánh đấy. Bây giờ cô lấy cho Phúc ăn nhé. Dạ vâng ạ. Cô bóc cho nhé. Dạ. Dạ vâng ạ. Ngồi ăn xong hai cô cháu mình nghỉ một lát rồi Phúc vào học bài. Cô sẽ đi nấu cơm, cô cháu mình ăn nhé. Dạ vâng ạ. Phúc ơi, Dạ. bánh ngon không? Có ạ. Con đi ơi, con ngoan thì con lấy cho cô. Rồi để cô tự bóc nhé. Dạ vâng ạ. Cô ăn nữa đi. Dạ. Mình ngồi đây gió mát quá Phúc nhỉ? Dạ.
Ăn đi, cô ăn tiếp đi. Dạ vâng. Bánh ngon đúng không? Dạ. Cô ăn hết rồi, cô cháu mình vào nhà học bài nhá. Dạ vâng ạ. Ăn hết rồi thì cô sẽ bê bàn học ra góc kia cho Phúc ngồi cho thoáng nhé. Dạ. Phúc ngồi đấy học trong mát nhỉ. Dạ vâng ạ. Thế thì hai cô cháu mình đi dọn bàn học đã. Dạ vâng. Không ra đây đợi cô sẽ cầm cái túi này. Dạ. Để đây cô thoáng nhé. Dạ vâng ạ. Hôm nay Phúc lại tập viết chữ nhé. Dạ vâng. Hôm qua cô dạy Phúc viết, Phúc còn nhớ không? Có ạ. Cô dạy tập viết chữ này nhé. Hôm qua mình đã tập viết được 2 trang rồi. Phúc đã quen tay chưa? Từ từ nó sẽ đẹp hơn Phúc ạ. Dạ. Chậm chậm. Cô Thư Vi ơi, chữ như thế này được chưa ạ? Phúc viết từ từ đắn đót cho đẹp hơn một chút nhé. Dạ. Hết chữ vẫn bị ra ngoài đây này. Dạ vâng. Thì Phúc viết từ từ thôi, dần dần sẽ quen. Dạ. Phúc cứ viết như này thì một thời gian nữa chữ sẽ đẹp hơn đấy. Dạ. Hết hè cô sẽ đưa Phúc đến trường học cùng các bạn nhé. Dạ vâng ạ. Thôi Phúc ngồi đây học tiếp nhé. Dạ. Có gì không biết thì xuống hỏi cô nhé, rồi cô sẽ xuống bếp nấu ăn trước. Dạ vâng ạ. Vâng, cô học tiếp đi. Dạ. Mình sang nhé. Thật đẹp để không phụ lòng cô Thư Vi. Trời gió lớn quá, chắc lại sắp mưa rồi. Phúc ơi! Phúc kéo bàn học vào, không là mưa ướt nha Phúc nha, trời sắp mưa rồi đấy. Dạo này thời tiết bất thường quá. Đang nắng mặt trời lại để mưa ngay về rồi. Nên là mình phải lấy sức đi ngồi về sớm.
cơm. Cô ơi, Phúc biết được nhiều chưa? Con rất hiểu nhiều rồi. Đâu để con xem nào. Cô Dương Vi ơi, cô xem con viết như thế này chưa cô Dương Vi? Phúc viết khá là đẹp rồi đấy Phúc ạ. Dạ. Phúc viết khá là đẹp rồi đấy Phúc ạ. Dạ. Phúc giỏi quá, viết khá là đẹp rồi đấy Phúc ạ. Dạ. Thôi giờ hai cô cháu mình cất vào nhà nhé. Dạ vâng ạ. Rồi đi sắp cơm để ăn, cô nấu gần chín hết rồi đấy. Dạ. Đây, Phúc có bút với cầm với. Dạ vâng. Cô mang bàn vào trong nhà cất. Dạ. Cháu mình sẽ bắt cơm thôi.
ạ? Dạ. Cô chuẩn bị với bác để mua ra cho hai cô chúng mình ăn nhé. Dạ vâng. Cô thương thương thì cô lấy bát xuống giúp cô ạ. Đây này, bát ở đây. Này phút này Phúc ra đây lấy giúp cô nhé. Đừng có muộn. Cô sẵn cơm hai cô chúng mình ăn nhé. Dạ vâng. Cơm Phúc ạ. Dạ vâng. Dạ. Con một cô đi ăn cô. Cô một Phúc ăn cơm nhé. Dạ. Cô ăn thử tí là cô một bánh này. Dạ. Bí này ngon quá cô đi ra. Bí này là hôm trước cô với Phúc đi thu hoạch xong là cô để dành đấy. Dạ. Phúc ăn đi. Dạ vâng. Sáng nay Phúc ở với bà có ngoan không? Có. Phúc có giúp bà làm việc không? Con có. Phúc làm gì? Phúc làm Con gì? quay nhà. Quay nhà giúp bà. Dạ. Phúc ăn lắm. Rồi cô xin Phúc. Dạ. Phúc ăn đi. Dạ vâng. Phúc ăn nhiều vào nhé. Dạ vâng ạ. Nó gặp cho Phúc miếng thịt này. Dạ vâng ạ. Phúc ăn thịt đi. Dạ vâng. Con thương Bí cũng ăn thịt đi. Phúc ăn đi. Dạ. Nhưng bí này thơm quá không nhỉ? Dạ. Cô Trinh ơi, con ăn xong rồi. Con ơi, con những đồ ăn ngon quá. Cô ăn no chưa? Dạ, rồi ạ. Thế thì ăn xong rồi thì để cô dọn nhé. Dạ vâng.
nhá. Dạ.